Xuyên Không Trung Hoa kính chào quý vị. Trưởng tử của tiên đế Lý Thành Ngôn mượn cớ kháng kích Hung nô, ủng binh tự trọng, hồi triều chẳng chút hối cải, lại vì mưu đoạt hoàng vị mà chẳng từ thủ đoạn hạ độc hại chết tiên đế, kẻ bất trung, bất nghĩa, bất hiếu nhường này, tội đáng trảm quyết. Hoàng huynh, trước lúc lâm chung, ngươi có điều chi hối hận chăng? Hối hận? Ta thật sự hối hận năm xưa đã chẳng sớm nhìn thấu dã tâm lan sói của đôi cẩu nam nữ này. Lý Thành Ngôn, cái chết đã cận kề rồi, vậy mà ngươi vẫn còn dám phỉ báng thánh thượng, chẳng qua cũng chỉ là thành dương bại khấu mà thôi. Nhu Nhi, là ta đã phụ lòng mọi người, nếu có kiếp sau, ta nhất định sẽ báo đáp đại ân đại đức này. Không dám trách điện hạ, là do lão thần vô năng, không đấu lại được kẻ gian nịnh này. Được cùng điện hạ đồng tử, cũng coi như là được ở bên nhau rồi, đó là vinh hạnh của thiếp thân. Giờ ngọ đã đến, khai đao. Lý Thành Phong, nếu có kiếp sau, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Kẻ này bất trung, bất nghĩa, bất hiếu, tội đáng trảm quyết. Ta thế này là vẫn chưa chết sao? Điện hạ, quân Hung nô sắp chống đỡ không nổi nữa rồi. Chúng ta, thắng lợi đã ở ngay trước mắt. Hung nô, lệnh bài, ta đây là trọng sinh rồi sao? Trọng sinh vào thời điểm trước khi hồi kinh, hay lắm. Liễu Như Yên, Lý Thành Phong, mối thù này không báo, Lý Thành Ngôn ta thề không xứng làm thái tử đại hạ. Thánh chỉ đáo. Lý Thành Ngôn tiếp chỉ. Đại hạ hoàng đế sắc lệnh, thái tử Lý Thành Ngôn tốc tốc hồi kinh thuộc chức, bằng không sẽ khép vào tội ủng binh tự trọng. Kiếp trước ta chính vì vội vã trở về kinh thành mới bị du hãm tội ủng binh tự trọng, đánh mất cả ngôi vị thái tử. Tốt lắm, đã bảo ta ủng binh tự trọng, vậy ta sẽ tự trọng cho các người xem. Ngươi, điện hạ, vạn lần không nên. Lý Thành Ngôn, đây vốn dĩ là đạo kim bài thứ 12 rồi. Ngươi thực sự nghĩ rằng bệ hạ không dám giết ngươi sao? Ngươi vừa gọi ta là gì? Lý Thành Ngôn, ta chính là thân tín của bệ hạ. Ngươi dám giết ta sao? Bệ hạ sẽ không dung thứ cho ngươi đâu. Giết ngươi ư? Chỉ làm ô uế thanh kiếm của ta mà thôi. Trương Nghị, có tên thái giám này dám gọi thẳng ngự danh của thái tử, chiếu theo luật pháp đại hạ. Đáng tội gì? Chiếu theo luật pháp đại hạ, nô bộc phạm thượng, gọi thẳng tên húy bề trên, phạt 30 trượng. Được, lôi ra ngoài, đánh chết cho ta. Lý Thành Ngôn, ta chính là tâm phúc của bệ hạ, ngươi làm vậy là mưu phản. Ngươi dám mưu phản? Điện hạ, chuyện này là không thỏa đáng. Trương Nghị nghe lệnh, thuộc hạ có mặt, lưu lại 50 vạn quân trấn thủ Bắc Cương, 30 vạn còn lại chỉnh đốn quân bị, 3 ngày sau theo cô tiến kinh. Điện hạ, ngươi định làm vậy là bên cạnh bệ hạ có gian thần Hỏa Quốc, theo ta tiến kinh, thành quân trắc. Kiếp trước, khi ta vừa mới trở về phủ, Liễu Như Yên liền tới quyến rũ ta, kết cục bị Lý Thành Phong dẫn người bắt tới trước Kim Loan Điện, hiền đệ tốt của ta. Lần này đổi lại là ta bắt đệ lên điện nhé. Điện hạ, sao ngài đã trở về rồi mà chẳng chịu tới tìm nô gia vậy? Liễu Như Yên, trong căn phòng này chỉ có hai ta, nàng cứ thế bước vào là không được thỏa đáng. Điện hạ hà cớ gì lại nói lời ấy? Thiếp thân vẫn hằng mong đợi điện hạ đến rước thiếp về dinh. Điện hạ, ngài là sao? Liễu Như Yên, ta nơi tiền tuyến dũng mãnh diệt thù, ngươi lại ở sau lưng mê hoặc phụ hoàng, gièm pha ta ủng binh tự trọng. Ta hồ nghi rằng ngươi chính là gian tế của địch quốc. Điện hạ, ngài đang trêu đùa nô gia sao? Trêu đùa? Ngươi thấy sao? Đồ súc sinh,
To gan lớn mật, giữa thanh thiên bạch nhật lại dám đối với Liễu cô nương, giở trò bất chính. Hiền đệ tốt của ta, ngươi khao khát đến thế sao? Ngôi vị thái tử này của ta. Hoàng huynh, huynh định làm gì vậy? Còn ngay đó làm gì? Mau cứu ta xem ai dám. Đã là thứ ngươi hằng khao khát, ngôi vị thái tử này của ta. Được lắm, ta lập tức đưa ngươi đi diện kiến phụ hoàng. Có việc khởi tấu. Do việc bãi triều đi nhậu, ta mời. Bệ hạ, thần có sớ tấu. Thái tử Lý Thành Ngôn xem 12 đạo kim bài của bệ hạ như không, ắt là muốn nắm binh tự lập làm vương. Kính xin bệ hạ mau chóng xuất binh thảo phạt, phế truất ngôi vị thái tử. Thần phụ nghị, thái tử kháng quân lệnh, ắt có lòng bất thần. Thần phụ nghị, khẩn xin bệ hạ sớm định đoạt, chậm trễ ắt sinh biến, ngoan đường. Bệ hạ, chiến sự phương xa đang hồi cấp bách. Cổ nhân có câu, tướng tại ngoại, quân mệnh hữu sở bất thụ. Bệ hạ nên lấy vết xe đổ của Nhạc Vũ Mục làm gương. Ninh Quốc Công e là đã sớm cùng thái tử đồng lòng, mưu đồ xoán vị rồi chăng? Liễu tướng Sơn, ngươi thật là phỉ báng. Thôi đi, chư vị ái khanh thấy sao? Nếu trẫm phế bỏ ngôi vị thái tử này, liệu AI có thể đảm đương trọng trách? Bệ hạ, không thể được. Thái tử vốn là bậc thiếu niên anh tài, nay lại đang rèn luyện nơi quân ngũ, vạn lần không nên quyết định vội vàng. Rèn luyện nơi quân ngũ, trẫm thấy rõ là đang ủng binh tự trọng. Bệ hạ, thần xin cử tiến tam hoàng tử Lý Thành Phong. Người có nhân phẩm cao quý, lại thương dân như con, xứng đáng đảm đương đại vị. Liễu thừa tướng, ngươi định đảo lộn tổ chế, làm trái phép tắc của tiên tổ sao? Thái tử vốn là đích trưởng tử, người vừa là đích trưởng, lại hiền đức, lại chưa từng phạm lỗi làm lớn. Đợi đến khi thái tử trở về, ắt sẽ rõ nỗi khổ tâm của người. Bệ hạ, vạn lần không thể võ đoán như vậy. Bệ hạ, tâm địa phản nghịch của thái tử đã rõ như ban ngày. Kính xin bệ hạ phế truất ngôi vị thái tử, để thiên hạ được thái bình. Một lũ hồ ngôn loạn ngữ. Liễu tướng nói ta phản nghịch sao? Cớ sao ta gia lại chẳng hay biết? Phụ hoàng, Liễu tướng cứu mạng. Thành Ngôn, ngươi đang làm cái gì thế này? Mau buông Thành Phong ra. Phụ hoàng, sao người không hỏi Lý Thành Phong kia cùng với Liễu Như Yên rốt cuộc định làm gì? Phụ hoàng, Nhi thần nghe tin Hoàng huynh chinh chiến trở về, vốn định tới thăm hỏi đôi câu, nào ngờ vừa đẩy cửa cho đã thấy Hoàng huynh đang toan giở trò khinh bạc với Liễu Như Yên, ái nữ của Liễu tướng. Nhi thần lập tức ra tay ngăn cản, nào ngờ Hoàng huynh lại thẹn quá hóa giận, khiến Nhi thần bị áp giải đến tận đây. Cái gì? Vậy hiện giờ Như Yên thế nào rồi? Bệ hạ, xin hãy làm chủ cho lão thần. Khuyển nữ vẫn còn chưa xuất giá, lại gặp phải chuyện đồi bại thế này. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, thì lão thần còn mặt mũi nào mà sống tiếp đây? Được rồi, Liễu ái khanh, nếu sự tình quả thực như vậy, chẩm nhất định sẽ cho khanh một lời thỏa đáng. Liễu tướng Sơn quả là một vở kịch hay. Đã làm nhục danh tiết của nữ nhi ta, nay lại còn muốn sỉ nhục cả lão phu sao? Bệ hạ, lão thần vì đại hạ ta dốc cạn tâm huyết suốt 20 năm ròng, chẳng ngờ cuối cùng lại nhận lấy kết cục này. Thôi vậy, lão thần hôm nay nguyện đập đầu tuẫn tiết ngay tại chốn Kim Điện này. Liễu tướng, khanh nhớ phải dùng sức cho thật mạnh đấy. Thành Ngôn, ngươi câm miệng cho trẫm. Thành Phong, trẫm hỏi ngươi, chuyện này can hệ trọng đại, những lời ngươi nói liệu có thực là chân tướng? Dẫu sao trong phòng cũng chỉ có mình hắn, kẻ còn lại đều là người của ta. Dẫu không phải thật thì cũng phải thành thật. Phụ hoàng, Nhi thần nói lời thực tâm. Thì vậy của Nhi thần, Dương Thành cùng Liễu Như Yên đều có thể đứng ra làm chứng. Làm chứng ư? Có làm chứng hay không thì phỏng có ích gì, thảy đều là người của ngươi cả. Câm miệng cho trẫm. Đã có trẫm ở đây, lẽ nào lại dung túng cho chúng tư thông gian lận, làm trái phép công, truyền nhân chứng thượng điện, truyền Liễu Như Yên, Dương Thành tiến điện. Thần nữ tham kiến bệ hạ. Tiểu nhân khấu kiến bệ hạ. Sự tình rốt cuộc là thế nào? Nữ nhi của ta, phụ thân bất tài, không thể bảo toàn cho con, nhưng đã có bệ hạ ở đây, người nhất định sẽ đòi lại công đạo cho con. Dương Thành, trước mặt bệ hạ, hãy cứ thực mà khai. Tuân lệnh. Liễu tướng, ngài đây là đang uy hiếp ta sao? Nếu điện hạ không làm gì khuất tất, tự nhiên sẽ vẹn cả đôi đường, sao có thể gọi là uy hiếp? Dương Thành, ngươi đã nhìn thấy những gì? Nói. Tiểu nhân, lúc tiểu nhân vừa bước vào cửa, đã thấy thái tử điện hạ đang đè trên thân Liễu cô nương. Khi đó Tam điện hạ vốn định tiến lên ngăn cản, nhưng thái tử điện hạ lại tuốt kiếm đe dọa, đuổi Tam điện hạ ra ngoài. Lời tiểu nhân nói câu câu đều là thật, khẩn xin bệ hạ minh xét. Nghịch tử, ngươi còn lời nào để biện bạch nữa không? Bệ hạ, thái tử đức hạnh có điều khiếm khuyết,
khó lòng gánh vác trọng trách, khẩn cầu bệ hạ phế truất ngôi vị thái tử của hắn, để an lòng bách tính trong thiên hạ. Khẩn cầu bệ hạ phế truất ngôi vị thái tử, trả lại sự trong sạch cho Liễu cô nương. Các người đúng là mở mắt nói lời càng rỡ. Được, cứ như lời các người nói, ta áp sát lên thân mình Liễu Như Yên, nhưng liệu có khả năng ta chỉ đang giúp nàng ấy thổi hạt cát trong mắt mà thôi? Là do các người nhìn lầm rồi. Liễu tướng, ý ngài thế nào? Tuyệt đối không thể. Tiểu nữ sao có thể dùng danh tiết thanh bạch của mình để vu hãm thái tử? Phụ hoàng, hành vi trêu ghẹo nữ nhân, chiếu theo luật pháp đại hạ, tội đáng phạt 30 đại bản. Nếu Nhi thần quả thực có khinh bạc nàng ta, thì đó cũng chỉ là lầm lỗi lúc say rượu, không thể vì thế mà phế truất ngôi vị thái tử. Nhưng nếu là hành vi cưỡng ép nữ nhân, tội lỗi ấy là chẳng hề nhỏ. Chẳng đợi bọn họ phải lên tiếng, ta sẽ tự mình xin từ bỏ ngôi vị thái tử. Thần phụ nghị, thái tử nếu chỉ là say rượu thất lễ thì phạt bổng lộc là được, nhưng nếu thái tử thực sự đã khinh bạc Liễu cô nương, thần cũng xin thỉnh nguyện bãi truất thái tử. Liễu Như Yên, ta hỏi cô lần cuối cùng, ta quả thực đã khinh bạc cô sao? Ngươi vẫn còn hỏi sao? Việc này rõ ràng là đang sát muối vào vết thương của tiểu nữ mà. Bệ hạ, xin hãy làm chủ cho tiểu nữ. Bệ hạ, dẫu là như vậy thì khoan đã. Liễu cô nương đã thừa nhận bản thân thất tiết. Hoàng huynh, ngươi còn gì để biện bạch nữa đây? Họ nói là khinh bạc thì chính là khinh bạc sao? Phải tìm người kiểm chứng một phen mới phải. Người đâu? Mau nghiệm thân cho Liễu cô nương. Phụ thân, khấu kiến bệ hạ. Phụ hoàng, La Thông vốn là quân y trong quân ta, vốn là truyền nhân y gia thế tộc, 3 đời độc truyền, y thuật vô cùng cao minh, ắt có thể giúp Liễu cô nương nghiệm minh thân xử nữ. Được vậy thì tốt. La Thông, vậy thì bắt đầu đi. Tuân mệnh. Chuyện này biết tính thế nào đây? Nhỡ bị nghiệm ra là giả, chẳng phải chúng ta sẽ vạn kiếp bất phục sao? Điện hạ xin hãy an lòng, thần đã sớm có dự liệu. Hãy khoan, Liễu tướng, lại có chuyện sằng bậy gì nữa? Bệ hạ, ngay tại chốn triều đường lại để một nam y tiến tới chứng minh sự trong sạch của tiểu nữ. Nếu như lại có sự tiếp xúc da thịt, thật là hoang đường tột độ. Khẩn cầu bệ hạ cho triệu nữ y trong cung. Nữ y trong cung tất thảy đều đã bị lão phu mua chuộc. Lý Thành Ngôn, ngôi vị thái tử của ngươi hôm nay nhất định phải phế truất. Cũng phải là trẫm suy xét chưa chu toàn. Người đâu? Bệ hạ, khoan đã. Bệ hạ, phương pháp thảo dân sử dụng vốn chẳng phải là cách thức tầm thường, không cần chạm vào thân thể của Liễu cô nương, chỉ cần dùng một cây ngân châm dài 1 thước này xuyên qua cổ tay của Liễu cô nương, nhược bằng huyết sắc tuôn ra đỏ tươi, ắt sẽ chứng minh Liễu cô nương vẫn giữ mình trong sạch. Nhược bằng huyết sắc thẫm đỏ, tức là điện hạ đã có hành vi khinh nhờn Liễu cô nương. Hoang đường, thế gian sao lại có y thuật kỳ quái đến nhường này? Thảo dân đâu dám khi quân, lừa dối bệ hạ. Kim châm này tuy dài nhưng tuyệt đối không tổn hại đến tính mạng của Liễu tiểu thư. Phải đó, thưa phụ hoàng, nhược bằng phương pháp của La Thông không hiệu quả, chúng ta tìm một nữ y khác cũng chẳng muộn. Đã như thế, vậy thì bắt đầu đi. Tuân lệnh. Liễu tiểu thư, chớ nên lo lắng, sẽ không đau đâu, chỉ cần đâm 1 nhát là xong. Đừng qua đây, ngươi chớ lại gần. Chà, phụ thân cứu con với, chỉ 1 nhát này thôi, đừng. Ngươi còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau giúp ta ngăn nàng ta lại. Liễu tiểu thư, xin tiểu thư hãy nhẫn nhịn một chút. Chúng ta làm vậy cũng là vì sự thanh bạch của điện hạ. Buông ta ra. Ái chà, Liễu cô nương đừng sợ, chỉ 1 lát thôi. Ái nữ của Liễu tướng này ra tay quả thực vô cùng tàn độc. Tiểu nữ cũng chỉ là tự vệ mà thôi. Nay người của điện hạ đã hôn mê, vậy xin hãy mời nữ y tới. Chân tướng vốn đã tỏ tường, hà tất phải nghiệm thân thêm nữa. Liễu Như Yên, sao còn chưa chịu phục tội? Không đúng, tên Lý Thành Ngôn kia vốn chẳng phải muốn nghiệm thân, hắn là đang muốn. Phụ hoàng, 2 kẻ này vốn dĩ dày dạng sa trường, vậy mà lại bị Liễu Như Yên dễ dàng khống chế. Nhi thần đơn thương độc mã, sao có thể là đối thủ của ả? Duy chỉ có một khả năng, hắn, Lý Thành Phong cùng với Liễu Như Yên đã cấu kết vu khống bản cung. Lý Thành Phong, người toan tính vu khống thái tử, rốt cuộc là có ý đồ gì? Dương Thành, chắc chắn là tên súc sinh ngươi đã mê hoặc Tam điện hạ và Như Yên, hòng vu khống thái tử. Người đâu? Chiếu theo luật pháp đại hạ, kẻ nào dám vu khống thái tử, trảm.
Giải xuống cho ta. Oan uổng quá. Bệ hạ tha mạng. Thần không có. Đều là do Tam. Nhiệt súc. Tô gan lớn mật. Dám vu khống hoàng huynh ta. Lôi xuống. Bệ hạ khai ân. Tha mạng. Ngươi lui xuống trước đi. Hung thủ đã bị trừng trị. Mong hoàng huynh rộng lòng xá tội cho hai đệ. Vì làm lỡ nghe lời xúi dục hiền đệ tốt của ta. Một kẻ bị mê hoặc như đệ liền muốn phủi sạch mọi can hệ sao? Ngươi thực sự coi ta là kẻ vô tri sao? Ngươi thực sự coi cô là kẻ vô tri sao? Phụ hoàng, Lý Thành Ngôn, mau buông tay ra cho trẫm. Ngươi định lấy mạng Thành Phong sao? Hắn chẳng qua chỉ là một hoàng tử. Ta mới là thái tử. Kẻ dám vu khống thái tử chính là đại tội khiêu khích. Nhòm ngó ngôi vị thái tử chính là mưu phản. Nghịch tử nhà ngươi. Phụ hoàng định bao che cho Lý Thành Phong sao? Mặc cho hắn cưỡng đoạt ngôi vị thái tử của Nhi thần. Thành Phong chỉ là bị kẻ gian nịnh mê hoặc ái nữ của Liễu tướng. Hôm nay cũng bị con làm cho mất hết thể diện. Bấy nhiêu đó còn chưa đủ sao? Chưa đủ. Ngươi còn muốn gì nữa? Nhi thần muốn Lý Thành Phong kia phải tự tài tạ tội. Nghịch tử. Lời đại nghịch bất đạo nhường này mà ngươi cũng dám thốt ra. Ngươi định để thiên hạ chúng dân chứng kiến sự tàn bạo bất nhân của ngươi sao? Huynh đệ tương tàn, chẳng khác nào để thiên hạ chê cười trẫm. Huynh đệ tương tàn. Ví thử hôm nay ta bị bọn họ vu oan thành công, ta sẽ mất đi ngôi vị thái tử. Khi ấy kẻ phải chết chính là ta. Đã biết rõ sẽ như vậy, ta ra tay trước thì có gì sai? Tam hoàng tử vốn nức tiếng nhân nghĩa. Thần tin rằng sau khi Tam hoàng tử lập làm thái tử, tuyệt đối sẽ không làm khó điện hạ, càng không giống như điện hạ lại nhẫn tâm tàn sát huynh đệ ruột thịt. Thần phụ nghị Tam hoàng tử vô tội, khẩn xin bệ hạ minh xét. Thần phụ nghị thái tử tàn bạo bất nhân, Tam hoàng tử nhân từ ái dân, khẩn xin bệ hạ lập Tam hoàng tử làm thái tử. Các ngươi cũng muốn tìm cái chết sao? Đủ rồi. Chậm ý đã quyết. Lý Thành Phong và Liễu Như Yên vô tội. Thành Ngôn, nếu ngươi còn dám có hành vi ngỗ nghịch, chậm ắt sẽ phế truất ngôi vị thái tử của ngươi. Hoàng huynh à, đa tạ huynh nhé. Đệ vốn dĩ đang suy tính làm sao để phụ hoàng phế bỏ huynh, chẳng ngờ huynh lại tự mình chuốc lấy. Việc này huynh làm rất đúng. Đợi đến khi đệ ngồi lên ngôi vị thái tử, đệ sẽ lấy mạng huynh. Được lắm. Vậy thì ta sẽ lấy mạng vị hoàng đệ này trước. Trước tiên phải lấy mạng tên hoàng tử này. Thành Phong, Tam điện hạ, Kim Tỳ Giáp. Phụ hoàng, Nhi thần không sao. Lý Thành Ngôn, ngươi to gan thật, dám thực sự ra tay sao? Ngươi tưởng trẫm không dám động đến ngươi hay sao? Tất cả đều là do phụ hoàng ép Nhi thần. Hộ giá, người đâu? Mau bắt lấy nghịch tử này cho trẫm, ta xem ai dám. Phụ hoàng, hôm nay Nhi thần chỉ muốn hỏi cho rõ, ngôi vị thái tử này là của Nhi thần hay là của Lý Thành Phong hắn? Ngươi còn biết mình là thái tử sao? Ngươi dùng kiếm toan hạ sát bào đệ của mình, nay lại cầm kiếm chỉ thẳng vào trẫm. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Phải hỏi bệ hạ muốn làm gì mới đúng. Nhi thần chinh chiến bên ngoài, ngươi liên tiếp hạ 12 đạo kim bài. Nhi thần tuân mệnh trở về, lại bị kẻ gian vu hãm. Sau khi lên triều liền muốn phế truất ngôi vị thái tử của Nhi thần. Thế nhưng Lý Thành Phong phạm lỗi, người lại chẳng hề truy cứu, mặc cho chúng nhân tôn hắn là thái tử. Xin hỏi phụ hoàng, trong lòng của người, Nhi thần liệu có còn là thái tử? Xin bệ hạ hãy hồi đáp. Lý Thành Ngôn, xin bệ hạ hãy gọi là thái tử. Thành Ngôn, ngươi đừng ép trẫm. Nhi thần ép người sao? Xem ra phụ hoàng đã sớm định liệu. Ngươi muốn trẫm phế bỏ ngôi vị thái tử này sao? Phản rồi. Phản thật rồi. Thật là đại nghịch bất đạo. Lý Thành Ngôn, ngươi đây là muốn bức cung. Bức cung sao? Bệ hạ xin bớt giận. Bệ hạ. Thái tử điện hạ, người hãy mau nhận lỗi với bệ hạ đi. Ta nào có lỗi gì. Thái tử đã hành xử như vậy thì ngôi vị thái tử này tất sẽ khó bảo toàn. Đến lúc đó chúng ta nên liệu tính thế nào? Theo ý ta, chi bằng hãy cùng nhau phò tá Tam hoàng tử. Phải, chỉ lý. Lý Thành Ngôn, đây là ngươi tự tìm đường chết. Bệ hạ, thái tử Lý Thành Ngôn đã phát điên rồi, lại dám ở ngay giữa triều đường thách thức uy nghiêm của bệ hạ. Khẩn xin bệ hạ phế truất Lý Thành Ngôn ngôi vị thái tử.
Chớ để một mình hắn lên tiếng như vậy. Còn ai nữa muốn bãi truất ngôi vị thái tử của ta? Còn ai nữa muốn phế bỏ ngôi vị thái tử của ta? Thần phụ nghĩ thái tử Mục do quân phụ, bạo ngược chuyên quyền, thật khó lòng kế thừa đại thống, khẩn cầu bệ hạ phế truất thái tử, chọn bậc hiền minh. Thần phụ nghĩ kính mong bệ hạ phế truất thái tử, lập bậc hiền minh. Triệu Thị Lan, ngươi chọn phe cánh cũng thật nhanh đấy. Những việc thái tử làm hiện nay thảy đều là điềm báo vong quốc. Lời can gián của thần cũng là vì sự an nguy của đại hạ ta, vì sự bình an của vạn dân trăm họ nước đại hạ. Nếu ta không nghe lời ngươi, đại hạ ta sẽ diệt vong sao? Thật khó nói. Thật khó nói. Nếu ngươi đã dám quả quyết như vậy, vận mệnh đại hạ ta, vậy còn sinh tử của ta, ngươi có muốn định đoạt luôn chăng? Những việc thái tử làm hiện nay thảy đều là trọng tội đáng chết. Nếu bệ hạ hạ chỉ, thần tất nhiên dám định đoạt. Bởi lẽ thần chỉ trung thành với bệ hạ, với Giang Sơn đại hạ. Lời này của Triệu Thị Lan thật là cương trực công minh. Dí bằng sau lưng ngươi cũng giữ được lòng cương trực như thế. Thần không hiểu ý thái tử. Lời này có ý gì? Ninh Quốc Công, hình bộ Thị Lan Triệu vô công, cấu kết thù hối của tử tù, tổng cộng 8 triệu lượng, nhiều lần trợ giúp tử tù, cải danh hoán tính, sát nhân định tội, tội đáng xử trảm. Người đâu? Giải đi. Bệ hạ. Thần không hề có mà. Bệ hạ. Thần bị hàm oan. Bệ hạ. Còn các ngươi nữa, kẻ nào muốn phế truất ngôi vị thái tử của ta? Hay các ngươi cho rằng ta không nắm giữ bằng chứng phạm tội của các ngươi? Dương mỗ ta đây vốn dĩ quang minh lỗi lạc, lẽ nào lại chịu khuất phục trước hạng bạo quân như ngươi? Dương Di Chi, ngươi cũng muốn đối đầu với ta sao? Tội trạng mà ngươi đã phạm phải chính là đại tội tru di cửu tộc. Chu di cửu tộc, Dương mỗ ta đã phạm phải tội gì? Chẳng lẽ chỉ vì phản đối điện hạ lập làm thái tử mà phải chu di cửu tộc sao? Nếu đã như thế, dẫu có chu di thập tộc của ta thì đã sao? Lễ bộ Thị Lan Dương Di Chi, ngươi nhiều lần bán cơ mật đại hạ cho hung nô, hành vi thông địch phản quốc như thế, tội đáng. Chu di cửu tộc, lôi đi cho ta. Không thể nào. Sao các người có thể biết được? Kẻ nào muốn phế truất ngôi vị thái tử của ta? Lý Thành Ngôn, ngươi vốn chẳng xứng ở ngôi thái tử. Lưu Thành, thuộc lễ bộ, ức hiếp dân lành, ép lương gia làm kỹ nữ, nạp thiếp tới 13 phòng. Tội ác tại trời, đáng chịu hình lăng trì. Giải đi. Lý Thành Ngôn, ngươi căn bản không thể giết được ta. Tam điện hạ tất sẽ kế vị đại thống. Chúng ta thảy đều là công thần Tòng Long. Còn ai nữa muốn phế truất ngôi vị thái tử của ta? Tướng quân, quân trấn thủ Huyền Vũ Môn đã bị dẹp tan toàn bộ. Truyền lệnh cho chư vị huynh đệ, kẻ nào khiếp nhược cứ việc rời đi ngay lúc này. Ai không sợ chết, hãy theo ta dây hãm hoàng cung. Tuân lệnh. Chư vị đều là bậc trung quân ái quốc, có gì phải sợ hãi? Phế truất thái tử, phế truất thái tử, phế truất thái tử, phế truất thái tử. Được lắm. Vậy ta sẽ thay mặt bách tính dẹp sạch lũ nghịch tặc này. Lũ các ngươi, kẻ nào kẻ nấy đều là hạng tham quan ô lại. Ninh Quốc Công, Phụ hoàng, nhi thần thiết nghĩ, chư vị đại thần tuy có sai sót, nhưng thảy đều là rường cột nước nhà, tội chẳng đáng chết. Hành động này của hoàng huynh e là sẽ làm nguội lạnh lòng sĩ tử trong thiên hạ. Đến lúc ấy, chẳng còn ai dám ra làm quan, đại hạ ta ắt sẽ diệt vong. Chúng chẳng qua chỉ là một lũ tham quan ô lại, hạng súc sinh chuyên cá thịt dân lành, vốn dĩ đã là tội chết, có gì mà không thể. Hoàng huynh, lẽ nào huynh không sợ dân nhân thiên hạ sẽ khẩu tru bút phạt huynh sao? Khẩu tru bút phạt? Thứ ta cần là một đại hạ thịnh thế, bách tính được an ninh. Dẫu cho sử sách có ghi lại rằng ta vì đoạt vị mà tàn hại huynh đệ ruột thịt thì đã làm sao? Thậm chí là sát phụ thí quân. Ngôi vị thái tử này cũng chỉ có thể thuộc về ta. Chỉ vì một ngôi vị thái tử mà cam tâm thí quân sát phụ. Những lời đại nghịch bất đạo như này ngươi cũng có thể thốt ra được. Đây rõ ràng là mưu đồ tạo phản. Nếu giờ đây ngươi tự tài thì ta chính là thanh quân trắc. Bằng như ngươi không tự xử thì ta chính là thí quân đoạt vị, trả lại cho đại hạ ta một thuở thịnh thế mai sau. Nghịch tử, chỉ vì cái ngôi vị thái tử kia mà lại nhẫn tâm hành thích trẫm. Còn điều gì trên đời này mà ngươi không dám mưu cầu nữa đây? Thứ ta muốn là quyền tiết chế thiên hạ, binh mã. Tô gan lớn mật. Lý Thành Ngôn, ngươi định ép bệ hạ thoái vị ngay lúc này sao? Đủ rồi. Lý Thành Ngôn, ngươi khiến trẫm thất vọng đến tột cùng. Trẫm ban cho ngươi 80 vạn đại quân, lại khiến ngươi có dã tâm tạo phản. Những gì trẫm có thể ban cho ngươi cũng có thể thu hồi lại được. Bệ hạ, vạn lần không thể. Câm miệng cho trẫm. Lập tức hạ chỉ phế truất ngôi vị thái tử của Lý Thành Ngôn, biếm làm thứ dân, giam vào thiên lao.
Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ. Lời của người giờ đây chẳng còn hiệu lực nữa. Nghịch tử, trẫm năm xưa vốn không nên ban cho ngươi ngôi vị thái tử này. Nếu không có ngôi vị thái tử này, ngươi cũng chẳng có ngày hôm nay. Người đâu? Giải hắn xuống cho trẫm. Hoàng huynh, phen này mạng huynh khó bảo toàn. Chỉ dựa vào hạng người như các ngươi mà cũng đòi bắt giữ ta sao? Hoàng huynh, huynh định làm gì vậy? Ta đã nói rồi, ngày hôm nay không phải ngươi chết thì chính là ta vong. Hoàng huynh, huynh không thể giết đệ. Huynh không thể giết đệ. Nghịch tử, chỉ vì cái ngôi vị thái tử kia, ngươi thật sự muốn ở ngay giữa đại điện? Ngươi định hạ thủ với chính đệ ruột của mình sao? Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Lẽ nào các ngươi muốn trơ mắt nhìn các hoàng nhi của trẫm tàn sát lẫn nhau hay sao? Mau cho trẫm bắt lấy nghịch tử này. Báo. Bệ hạ, Huyền Vũ Môn đã bị binh mã bao vây rồi. Ngươi nói cái gì? Lý Thành Phong, chẳng phải ngươi luôn khao khát ngôi vị thái tử sao? Ta sẽ ban cho ngươi cơ hội này. Tới Huyền Vũ Môn đi. Muốn cùng ta dùng Huyền Vũ Môn biến để định đoạt ngôi vị sao? Hãy dẫn binh mã của ngươi tới đây, quyết một trận tử chiến với ta. Kẻ nào thắng, kẻ đó chính là thái tử. Trương Nghị, ngươi muốn mưu phản hay sao? Triệu tướng quân, ngươi vốn cũng là hậu vệ danh môn, vậy mà lại đi theo Tam hoàng tử, vu khống thái tử, dưỡng binh mưu nghịch, chắc hẳn cũng có phần của ngươi trong đó. Xem ra bản tướng quân không hề vu khống, các ngươi quả thực đang mưu phản. Trương Nghị, giờ ngươi đầu hàng vẫn còn kịp đấy. Việc đó còn phải xem, kẻ lát nữa bước ra khỏi đại điện là thái tử hay là Tam điện hạ. Bao nhiêu binh mã? Trẫm hỏi ngươi có bao nhiêu quân? 3.000 quân đã đăng thành, hậu quân vẫn cuồn cuộn không dứt, là không dưới 10 vạn quân. 10 vạn, đại họa rồi, đại họa rồi. Đại hoàng tử phen này quả thực là muốn mưu phản rồi. Đâu chỉ có 10 vạn, đó là 80 vạn quân. Nơi biên thùy có đến 80 vạn đại quân đấy. 80 vạn. Liễu thừa tướng, việc này biết liệu thế nào đây? Đây là 80 vạn đại quân kia mà. Chư vị hoảng hốt cái gì? Hắn có 80 vạn đại quân thì đã làm sao? Kinh thành ta vẫn còn 10 vạn cấm quân. Huống hồ chi, dùng duyên hải đông nam vẫn còn 30 vạn binh bị oa. Trong vòng 3 ngày ắt sẽ tới được kinh đô. Huống hồ chi, bệ hạ vẫn còn đó. Vậy 80 vạn đại quân kia của hắn có dây thành thì đã sao? Quả đúng vậy. Sao? Biết bản thân đã vô phương xoay chuyển nên quay về chịu tội sao? Ngươi đoán xem. Hoàng huynh, ngươi có ngàn sai vạn lỗi, cũng không nên điều động biên quân vây hãm hoàng thành, mưu đồ tạo phản. Xong, ngươi cứ việc yên tâm, chỉ cần lúc này ngươi chịu phục tội nhận sai, ta sẽ xin phụ hoàng khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt cho ngươi. Kẻ nào bại trận, kẻ đó mới chính là nghịch tặc mưu phản. Ta chỉ e ngươi không dám tới Huyền Vũ Môn, nên mới quay lại đưa ngươi cùng đi. Phụ hoàng cứu nhi thần. Phụ hoàng cứu nhi thần. Nghịch tử, đứng lại đó cho trẫm. Phụ hoàng, ngươi còn muốn nói điều chi nữa? Thành Ngôn, mau hạ lệnh lui quân cho trẫm. Lui binh. Được lắm. Vậy thì tức khắc kết liễu Lý Thành Phong đi, trao lại ngôi vị thái tử cho ta. Bằng không, tuyệt đối không thể. Lý Thành Ngôn, ngươi to gan tự ý điều động đại quân biên thùy, ngươi có biết việc làm này sẽ gây ra bao phen nguy biến cho đại hạ hay không? Phải đó, ngộ nhỡ quân hung nô thực sự đánh tới, chẳng phải sẽ tiến thẳng vào Trung Nguyên sao? Lý Thành Ngôn, ngươi còn chưa chịu lui binh sao? Nếu để quân hung nô tiến đánh Trung Nguyên thì tội trạng mà ngươi gây ra chẳng còn đơn thuần là mưu nghịch phản loạn, mà chính là khiến đại hạ ta lâm vào cảnh vong quốc. Phải đó, thưa hoàng huynh, xin huynh chớ có hồ đồ, phải nghĩ cho lê dân bách tính trong thiên hạ. Lý Thành Ngôn, ngươi còn chưa chịu hạ lệnh triệt binh sao? Chuyện này chẳng dám phiền bệ hạ, cùng chư vị đây phải bận tâm lo lắng. Cho dù quân hung nô có đánh tới, ta cũng có thể đánh đuổi chúng đi. Điều hệ trọng lúc này chính là ngôi vị thái tử này, rốt cuộc là do kẻ nào? Nghịch tử nhà ngươi. Ngươi có biết hung nô tràn vào biên cảnh, Trung Nguyên đại loạn, sẽ có bao nhiêu con dân phải bỏ mạng không? Chẳng lẽ nhãn quan của ngươi chỉ hạn hẹp đến thế sao? Trong mắt ngươi, lẽ nào chỉ có ngôi vị thái tử thôi sao? Vậy bệ hạ có biết sau khi Lý Thành Phong kia thượng vị, đại hạ ta sẽ ra nông nỗi nào không? Ngươi không biết, nhưng nhi thần biết. Tham quan ô lại sẽ hoành hành ngang ngược, bách tính lầm than, thây phơi khắp nội, ngậm máu phun người. Tam hoàng tử giống lòng nhân đức, thương dân như con. Nếu ngài đăng cơ, đại hạ ta ắt sẽ quốc thái dân an, vạn quốc triều bái. Được lắm. Vậy thì để xem
hắn rốt cuộc có bản lĩnh đó hay không? Bệ hạ, Các ngươi còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau theo hầu? Chẳng lẽ các ngươi định dương mắt nhìn các hoàng nhi của trẫm, cốt nhục tương tàn hay sao? bệ hạ, Tào Tùng, người nói xem. trẫm thật sự đã sai rồi sao? Bệ hạ, Người là bậc cửu ngũ chí tôn, lẽ nào lại có thể sai được? Trẫm lúc này nào có giống bậc cửu ngũ chí tôn. Chẳng qua cũng chỉ là người cha của hai đứa trẻ mà thôi. bệ hạ, Người là thiên tử, phải lấy thiên hạ xã tắc làm trọng. Thành Phong, ngươi chớ để trẫm phải thất vọng. Đi thôi, đến xem thử xem. đại hạ, E rằng trời đất sắp đổi thay thật rồi. bệ hạ, Giang Sơn đại hạ này vốn dĩ là của người, chẳng thể đổi thay được đâu. Tam điện hạ, Hoàng huynh, ta cứ ngỡ là hùng binh vạn mã phương nào, hóa ra chỉ mang theo bấy nhiêu người mà đòi mưu phản sao? điện hạ, Hiện tại 3.000 quân đã lên được tường thành, đang trấn giữ các cửa ngõ trọng yếu. Số binh sĩ tập hợp được lúc này có 800 người. Số binh mã còn lại đang trên đường cấp tốc tới đây. 800 thì 800, tiên hạ thủ vi cường. Nếu hôm nay điện hạ không thể ngồi lên ngôi vị thái tử, thì trong chốn hoàng cung này đừng hòng có kẻ nào sống sót rời đi. Ngươi, Tam điện hạ bất tất kinh hoảng, cấm quân hoàng cung, há chẳng phải lũ tàn binh bại tướng này có thể sánh bằng. đại huynh, Huynh thực sự cho rằng để sợ phải đối đầu với huynh tại Huyền Vũ môn sao? Triệu Khoát vốn là hậu duệ danh môn. Lát nữa đây ta sẽ cho huynh biết thế nào gọi là thiên mệnh sở quy. Triệu Khoát, kiếp trước, sau khi Lý Thành Phong đăng cơ, hung nô xâm phạm bờ cõi, kẻ được phái ra trận chính là tên này. Kết cục, ngũ thập vạn đại quân đã bị quét sạch toàn bộ, chẳng qua cũng chỉ là hạng phế vật, chỉ thượng đàm binh mà thôi. Liễu thừa tướng, Tam điện hạ, có Triệu tướng quân ở đây, thắng được trận này, chúng ta có thể danh chính ngôn thuận, ngồi lên đại vị. Hoàng huynh, nếu huynh đã chấp mê bất ngộ như thế, vậy đệ xin thay mặt phụ hoàng nói cho huynh rõ, Giang Sơn này vẫn là của phụ hoàng. Triệu Quát, truyền tướng lệnh của ta. Tất cả dừng tay cho trẫm. Tất cả dừng tay cho trẫm. bệ hạ, phụ hoàng, bệ hạ, bệ hạ. Sao? Lý Thành Ngôn, ngươi hiện giờ đến cả 2 tiếng phụ hoàng cũng không cam lòng gọi nữa sao? Chiến trường không tình phụ tử. Bệ hạ, Hiện giờ trong mắt các người, ta chính là quân phản loạn. Tốt, khá cho câu chiến trường không tình phụ tử. Lý Thành Ngôn, ngươi thật to gan, dám coi thường cả quân phụ. Liễu tướng, chớ có ở đây khua môi múa mép với ta. Nếu có bản lĩnh, ngươi hãy tới đây đối đầu với ta. Chuyện này đã xem ta là kẻ thập ác bất xá như vậy, thêm một tội nữa thì đã sao? Hoàng huynh, bây giờ huynh đầu hàng vẫn còn kịp. Phụ hoàng chỉ cần một lời, đám binh mã này ắt phải quy hàng. Được lắm, vậy đệ cứ để phụ hoàng hạ chỉ xem sao. Binh mã phía sau lưng ta đây, thảy đều nghe theo lệnh ta. bệ hạ, Đại hoàng tử đã hoàn toàn điên loạn, thật là đại nghịch bất đạo. Kính xin bệ hạ trước mặt vạn quân, cũng là vì sự an nguy của ngài mà tước bỏ binh quyền của đại hoàng tử. Khẩn cầu bệ hạ hạ chỉ. Lý Thành Ngôn, trẫm hỏi ngươi lần cuối cùng, ngươi có thấu chăng hậu quả khi dấn thân vào bước đường này? Phụ hoàng, đây là cơ hội cuối cùng dành cho ngươi. Còn cả các ngươi nữa, này nếu buông bỏ binh khí sẽ được miễn xá tội khiên. Nếu vẫn chấp mê bất ngộ, theo hoàng huynh làm điều bạo ngược thì chính là trọng tội khó dung. Tam điện hạ, hạ tất phải phí lời với chúng. Chỉ cần bệ hạ hạ chỉ ngay lúc này, Mạc tướng nguyện tức khắc dẹp tan lũ phản tặc này. Chương Nghị cùng chư vị tướng sĩ, thấy đều là hào kiệt của đại hạ ta. Trẫm hỏi các ngươi, nay có chịu quy hàng hay chăng? Trương Nghị, ngươi có được ngày hôm nay, thấy đều nhờ ơn tri ngộ. Đề bạc của bệ hạ, sao còn chưa mau chóng dẫn binh quy hàng? Có nghe rõ chăng? Nay nếu quy hàng, tội lỗi sẽ được miễn xá. Nếu cứ khăng khăng một mực làm càng, tất sẽ phải đền mạng. Trương Nghị, chấm hỏi ngươi, có phải ngươi nhất quyết đi theo Lý Thành Ngôn, mưu đồ bức cung tạo phản hay không? bệ hạ, Thần không hề có ý bức cung, càng chẳng phải muốn tạo phản. thần, Chỉ muốn vì đại hạ chọn ra bậc minh quân phù hợp nhất. Thần chỉ là phò tá đại điện hạ, để bệ hạ thấy rõ Tam điện hạ vốn chẳng thể gánh vác trọng trách. Đại điện hạ mới chính là người mà chúng dân kỳ vọng. Bởi thế thần tuyệt đối không đầu hàng, quyết không đầu hàng. Đại điện hạ, lòng dân hướng về.
quyết không đầu hàng. Cứ làm loạn đi, các người cứ việc làm loạn đi, làm loạn cho đến khi tinh binh đại hạ ta phải tàn sát lẫn nhau, máu nhuộm cung đình, làm loạn cho đến khi hung nô rình rập, mưu đồ làm chủ Trung Nguyên, khiến dương triều đại hạ ta sụp đổ. Lão phu đến lúc đó chẳng qua là cùng các người liều mạng già này mà thôi. Liễu tướng, ngài đừng có ra vẻ như thể mình trung quân ái quốc như vậy. Sao nào? Ta quả thực tội đáng muôn chết. Phải chăng ngươi cũng xứng bàn chuyện quốc gia với lão phu sao? Lão phu tại vị tể tướng đã 20 năm, phò tá bệ hạ khiến 4 bể quy phục. Còn ngươi thì sao? Chỉ vì cái ngôi vị thái tử kia mà điều động biên quân, giấy binh làm loạn, hoàn toàn chẳng màng đến sự sống chết của bách tính. Ngươi đã khi nào vì nước? Lại có khi nào nghĩ cho đại hạ dương triều của ta? Vậy ngươi nói xem, sau khi Lý Thành Phong kia đăng cơ, làm thế nào để trấn áp Mang Di, khiến bách tính được an cư? Lại vì lẽ gì mà ta chẳng màng đến sống chết của vạn dân, bất chấp thủ đoạn để đoạt lấy đại vị? Tam điện hạ kể từ khi nhược quán đến nay luôn lấy đức làm trọng, dùng lễ mà tham nghị triều chính. Các vị quan viên tại đây hết thảy đều đã tận mắt chứng kiến, đồng lòng ngợi ca. Với tài năng bực ấy, lẽ nào chưa đủ khiến bách tính an cư lạc nghiệp, khiến 4 bể quy phục hay sao? Ngược lại chính là ngươi, đại hoàng tử, cậy binh tự trọng, coi 12 đạo kim lệnh như không. Thậm chí còn giấy binh mưu phản, bức cung tại Huyền Vũ Môn, hành vi đê tiện, xem thường luân lý. Giang Sơn đại hạ nếu giao vào tay ngươi, ắt sẽ đến ngày diệt vong. Hay cho câu bách quan ca tụng, hay cho câu 4 bể thần phục. Ta dạy cho ngươi một đạo lý, trong mắt Sài Lan vốn không có đức trị. Ngươi sở dĩ còn đứng được ở đây mà cao đàm khoác luận với ta, đó là bởi ta ở nơi biên thùy, trấn giữ 30 vạn thiết kỵ, 12 đạo kim bài. Nếu ta nghe lệnh bãi binh, thì giờ đây các ngươi từng kẻ một hẳn đã phải quỳ rạp dưới chân quân hung nô. Lời lẽ kẻ thất phu thật không thể cứu vãn. Hoàng huynh, vì sao đến nước này rồi huynh vẫn còn chấp mê bất ngộ? Hành động này định sẵn sẽ khiến huynh lưu xú vạn niên, còn không mau chóng quy hàng. Đại hạ ta chỉ có thái tử Tuẩn Quốc, thái tử trên đời quyết không đầu hàng. Xông lên cho ta! Bảo vệ phụ hoàng, bảo vệ phụ hoàng. Hôm nay chỉ bắt giữ một mình Lý Thành Phong. Rõ. Triệu Khoát còn đứng ngay ra đó là gì? Mau xông lên. Tam điện hạ chớ lo sợ, chúng chỉ có vỏn vẹn 3.000 người mà thôi. Huống hồ bên cạnh chúng lúc này cũng chỉ có 800 quân, mà cấm quân của ta có tới 10 vạn hùng binh để đối phó với chúng. Chẳng qua chỉ là ba trong hũ mà thôi. Truyền lệnh xuống, binh mã các thành Đông, Tây, Bắc toàn bộ tập kết tại Huyền Vũ Môn. Trong vòng 1 khắc phải tiểu trừ sạch lũ nghịch đảng. Tuân lệnh. Hoàng huynh, huynh lẽ ra nên kiên nhẫn chờ đợi thêm. Chờ 30 vạn biên quân của huynh tới. Thật đáng tiếc thay, 800 đối đầu 10 vạn. Ưu thế thuộc về ta. Hôm nay bất luận là sự ủng hộ của triều đình hay là bên Mỹ, ngươi vốn chẳng thể thắng nổi ta. Hiền đệ tốt của ta. Ta nói ngươi vô tri, một khi thượng vị chỉ biết họa quốc ương dân, quả thực chẳng sai chút nào. Vậy ngươi hãy đoán xem, 30 vạn thiết kỵ của ta vì sao chỉ có hơn 3.000 người tới đây? Dĩ nhiên là bởi Huyền Vũ này địa thế hiểm hẹp, không thể chứa nổi 30 vạn quân. Tên Triệu Khoát này thật sự là tôn nhi của Triệu Quảng sao? Một câu trả lời đần độn đến thế này, quả là gia môn bất hạnh. Xem ra chức thống lĩnh cấm quân này đã đến lúc phải đổi người rồi. Triệu Khoát, trước đây điện hạ lệnh cho ta khởi binh vây hãm hoàng đô. Ta vốn lo sợ nếu lần này binh bại, điện hạ sẽ rơi vào cảnh vạn kiếp bất phục. Xem ra là ta đã đa lự rồi. Đừng nói là 3.000, chỉ với 800 quân này của ta cũng đủ phá tan 10 vạn quân ngươi. Trương Nghị, ngươi có ý gì? Ngươi chẳng qua chỉ là hạng thất phu xuất thân thợ săn, còn ta vốn là hậu duệ danh môn. Ta từ nhỏ đã lầu thông binh pháp, các ngươi to gan, dám khinh khi ta sao? Bệ hạ, nhi thần xin được quyết đấu một phen với hắn. Trước hàng quân, chủ tướng bại trận, ắt sẽ khiến nhuệ khí quân giặc tiêu tan. Khẩn cầu phụ hoàng ân chuẩn. Triệu Khoát này tuy thống lĩnh binh mã không giỏi, nhưng dù sao cũng là hậu duệ tướng môn, bản lĩnh cá nhân ắt hẳn là thiên hạ vô song. Được. Né đi. Sao hả? Loại tiện dân xuất thân thợ săn như ngươi, chẳng lẽ ngươi chỉ biết lẫn trốn thôi sao? Hoàng huynh, Triệu tướng quân vốn là hậu duệ danh môn, đâu phải hạng quân tàn ô hợp cá rồng lẫn lộn như các ngươi có thể sánh bằng. Đại hoàng tử, nếu hiện tại chịu quy hàng, họa chăng còn có thể cho ngươi một cơ hội để chuộc lại lỗi lầm. Câm miệng. Bọn họ chưa đến lượt lũ y quan cầm thú các ngươi sỉ nhục. Bọn họ là dùng chính mạng sống của mình để trấn giữ sự thái bình nơi biên cương đại hạ. Còn các ngươi thì sao? Thửa hung nô xâm phạm bờ cõi, các ngươi có ai dám đứng ra đương đầu chăng? Kẻ nào kẻ nấy đều rụt rè khiếp nhược. Chẳng phải chính ta đã gánh vác trọng trách này sao? Điện hạ định tìm lý do để biện minh cho hành vi mưu phản, hay vốn dĩ đã sớm có mưu đồ từ lâu? Liễu tướng Sơn, ngươi dám phỉ báng ta sao? Năm ấy đại quân hung nô áp sát biên thùy, trong triều không một ai dám đảm đương trọng trách, chính là đại hoàng tử chẳng quản sinh tử, dũng cảm đứng ra quyết chiến chống lại hung nô. Nay ngươi lại dám nói
Đại hoàng tử sớm đã có lòng mưu phản, ngươi rõ là đang vu khống. Nay biên quân đã áp sát biên thùy, sự thật rành rành, chẳng cần tranh biện. Còn như ngươi, đến nước này vẫn còn ra sức biện bạch cho đại hoàng tử. Chẳng lẽ ngươi cũng muốn mưu đồ tạo phản sao? Ngươi, thị phi công tội, hậu thế tự khắc sẽ có lời phân xử. Được rồi, Trương Nghị, kết liễu đi. Không thể nào. Ta sao có thể bại dưới tay một kẻ thất phu như ngươi? Bởi lẽ ngươi chẳng rõ mình đang vì điều chi. Tự phụ là hậu duệ danh môn, lại chẳng dám xông pha trận mạc, giết giặc lập công, trái lại chỉ biết ẩn mình nơi thâm cung nội diện, an phận thủ thường với chức vị thống lĩnh cấm quân này. Ngươi cũng như tam hoàng tử vậy, trong mắt vốn chẳng hề có bóng dáng của lê dân bách tính. Ngươi dám buông lời phỉ báng. Tam đệ, thắng bại của bọn họ đã rõ, thắng bại giữa chúng ta cũng đến lúc phải phân định rồi. Tru diệt cho ta. Giết. Đừng mà. Phụ hoàng, cứu nhi thần. Phụ hoàng, cứu nhi thần. Thắng bại đã phân. Tam đệ, ta thắng rồi. Ngươi nên chết được rồi. Ta không muốn chết. Liễu tướng, phụ hoàng cứu nhi thần. Lý Thành Ngôn, nhát kiếm này nếu ngươi dung xuống thì các bậc thế gia đại tộc cho đến văn võ bá quan sẽ chẳng còn lấy một người. Nguyện phò tá ngươi lên ngôi vị, ta há lại cần bọn họ phò trợ sao? Đủ rồi. Lý Thành Ngôn, chẩm sắc phong ngươi làm thái tử là được chứ gì. Bệ hạ, vạn lần không thể. Lý Thành Ngôn bức cung tạo phản, nay lại lập làm thái tử. Thử hỏi thiên hạ sẽ nhìn nhận thế nào? Khẩn xin bệ hạ hãy suy xét kỹ lại. Nếu sắc phong Lý Thành Ngôn làm thái tử, chẳng phải là đã mở ra tiền lệ hay sao? Kẻ nào cũng có thể mưu nghịch mà ép buộc bệ hạ đó sao? Vạn lần không thể khai mở tiền lệ này. Các khanh là muốn trẫm trơ mắt nhìn một đứa hoàng nhi của mình giết chết một đứa hoàng nhi khác hay sao? Liễu tướng, mau cứu mạng ta. Sự đã đến nước này, chỉ đành tạm thời chấp thuận, sau này mới tính kế chuyển biến. Thấy sao? Phụ hoàng đã suy xét kỹ chưa? Lý Thành Ngôn, ngôi vị thái tử vẫn là của con, nhưng hãy thả đệ đệ của con ra, bấy nhiêu vẫn chưa đủ. Thành Ngôn, này, trẫm đã công nhận con là thái tử, còn điều gì chưa thỏa đáng? Chẳng lẽ ngươi muốn trẫm thiện vị cho ngươi ngay lúc này sao? Nhi thần không dám. Thưa phụ hoàng, chỉ e lúc này người hứa ban cho nhi thần, nhưng ngày mai Liễu tướng chỉ cần dèm pha vài lời, người lại định bội ước sao? Vậy ngươi muốn điều chi? 3 ngày sau chính là Trung Thu đại điển. Khi ấy văn võ bá quan, bách tính đại hạ cùng thế tộc đại nho đều sẽ hội tụ đông đủ. Ta muốn người khi đó chiêu cáo thiên hạ, sắc phong thái tử, lập di chiếu đăng cơ. Nghịch tử, ngươi muốn trẫm ngay lúc này phải lập di chiếu cho ngươi sao? Phụ hoàng, ngươi không còn đường lui nữa. Một là trong di chiếu ngươi hãy giết ta là kẻ kế thừa đại thống, bằng không ngay lúc này ta sẽ tự mình đăng cơ. Bệ hạ, đại điển Trung Thu vốn là quốc lễ, đến lúc đó nếu đã tuyên cáo, e rằng vạn sự chẳng thể vãn hồi. Xin bệ hạ hãy suy xét. Bệ hạ hãy suy xét. Khẩn xin bệ hạ hãy suy xét kỹ lại. Chẩm chấp thuận ngươi. Bệ hạ, ngươi thật hồ đồ quá. Bệ hạ hồ đồ quá. Bệ hạ thánh minh. Tạ phụ hoàng. Vậy 3 ngày sau chỉ còn chờ phụ hoàng sắc phong. Lý Thành Ngôn, ngày hôm nay ngươi khiến trẫm quá đổi thất vọng. Phụ hoàng, thứ nhi thần muốn đã đoạt được rồi. Ngươi muốn thứ gì cứ việc đến mà lấy. Nghịch tử nhà ngươi. Liễu tướng, biết liệu thế nào đây? Nếu chiếu thư sắc phong đã hạ, chúng ta ắt chẳng còn cơ hội xoay chuyển đại cục. Chẳng hề gì. Nay chẳng qua cũng chỉ là ý muốn của riêng bệ hạ mà thôi. Nhưng Giang Sơn đại hạ này đâu phải của riêng một mình bệ hạ. Đây còn là thiên hạ của giới sĩ phu và các bậc đại nho nữa. Nếu quần thần cùng nhau can gián, chẳng lẽ tên Lý Thành Ngôn kia lại dám hạ thủ sát hại hết thảy chúng ta sao? Huống hồ biên quân đã bị hắn điều động trở về toàn bộ rồi. Hung nô có xâm lấn hay chăng, thảy đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Đây chính là đại tội phản quốc đó. Chẳng lẽ còn cách nào khác sao? Lý Thành Ngôn, hắn nắm trong tay 80 vạn hùng binh. Ngươi lấy gì để đối kháng với hắn? Đợi đến khi ngươi đăng cơ đại thống,
Kẻ nào là quân phản quốc? Chẳng phải chỉ cần một lời là định đoạt sao? Vậy ta lập tức đi móc nối với hung nô. Không cần. Mật báo đã tới rồi. Lý Thành Ngôn, ngươi quả thực quá đổi xuất chúng, tài hoa xuất chúng đến mức chúng ta chẳng thể nào kiềm chế, thì kẻ đó chỉ có con đường chết. Thành Ngôn chỉ dẫn theo 3.000 binh sĩ đến Huyền Vũ Môn, nhưng cấm quân có đến 10 vạn hùng binh. Nếu chẳng thể địch lại, biết phải làm sao? Không được, ta phải dẫn người tới đó. Người đâu? Tiểu thư, có chuyện gì vậy? Mau triệu tập toàn bộ gia đình lại đây. Hãy theo ta đến Huyền Vũ Môn. Lão gia đã đặc biệt dặn dò, tiểu thư chỉ được phép ở lại trong phủ. Lão gia và đại điện hạ sẽ gánh vác mọi chuyện. Nếu xảy ra biến cố, thuộc hạ sẽ tức khắc đưa người rời đi. Không, không được. Dẫu có phải chết, ta cũng nguyện được chết cùng đại hoàng tử. Tránh ra, Nhu Nhi. Nhu Nhi, điện hạ. Ta quyết không để nàng phải bỏ mạng. Giả lại, ta cũng bình an vô sự. Vậy thì thật tốt. Tiền kiếp đã khiến nàng phải cùng ta dùi thây. Kiếp này, quyết chẳng để chuyện đó tái diễn. Điện hạ, lão phu có phải là nên tạm lánh mặt một lát chăng? Phụ thân, nhìn ta làm chi? Chẳng lẽ ta lại không ưng thuận sao? Khắp cả triều đình này, duy chỉ có lão phu là phò tá điện hạ. Những kẻ còn lại, thảy đều là dây cánh của Tam hoàng tử. Chúng ta ấy mà, giống dĩ đã là người cùng hội cùng thuyền từ lâu rồi. Quốc công cứ yên tâm. Kẻ thắng cuộc chỉ có thể là ta. Điện hạ từ biên thùy trở về, quả thực đã rũ bỏ được khí chất hữu nho, cương nghị quyết đoán. Nhưng mà 30 vạn đại quân rút khỏi biên cương, hung nô đang rình rập, triều đình lại nhiễu nhương. Tam hoàng tử và Liễu tướng nếu lúc này mượn gió bẻ măng, 3 ngày sau, rằng điện hạ cũng khó lòng đắc thắng. Quốc công, lũ hung nô kia tuyệt đối không dám đối địch với đại hạ ta nữa. Điện hạ, lời này của ngài phải chăng có phần khoa trương? Suốt bao đời nay, việc hung nô trá hàng vốn là chuyện thường tình, chẳng hiếm lạ gì. Bá phụ hãy cứ yên tâm, sau này người tự khắc sẽ được chứng kiến. Phụ thân, người nhất định phải báo thù cho nhi nữ. Hôm nay, tại chốn đại điện hôm nay, nhi nữ suýt chút nữa đã đánh mất Tiết Hạnh. Để con phải chịu uất ức rồi. Di phụ tuyệt đối không tha cho Lý Thành Ngôn và Ninh Vô Khuyết. Đại hạ vương triều này chỉ có một người có thể hô phong hoán vũ, đó chính là bệ hạ. Nhưng cũng chỉ có một người có thể che chắn mưa gió, đó chính là ta. Liễu tướng, vạn sự trông cậy cả vào ngài. Chỉ cần bản vương đăng cơ đại thống, Như Yên tất sẽ là bậc mẫu nghi thiên hạ. Còn ngài, Liễu tướng, ắt sẽ được phong hầu bái vương. Tam điện hạ yên tâm, 3 ngày sau, lão phu nhất định khiến Lý Thành Ngôn bị vạn dân phỉ nhổ. Lão ra, ngươi đã đến rồi. Mời vào. Liễu thừa tướng, hai nước chúng ta vốn dĩ như nước với lửa, thiết nghĩ chẳng còn chi để bàn luận nữa. Thiên hạ hi hi, gia vị lợi lai. Thiên hạ nhương nhương, gia vị lợi giảng. Nếu ta nói ta muốn đem 16 châu yên dân dâng tặng quý quốc để mưu cầu hợp tác thì sao? Món đại lễ nhường này, ngươi muốn ta phải làm gì? 3 ngày sau, vào dịp đại điển Trung Thu, ta muốn ngươi dẫn đại quân Nam Hạ bức bách quân vương của ta, giết chết Lý Thành Ngôn để tạ tội, đoạn mới lui binh. Đoạn, đãi khi Tam điện hạ đăng cơ đại thống, 16 châu yến dân ắt sẽ thuộc về các vị. Thú vị thay, bách quan đại hạ các người, quả thực thú vị vô cùng. Chỉ vì một chiếc ngai vàng mà thủ đoạn tàn độc nào cũng có thể thi triển. Với lão phu mà nói, thế gian vạn vật thảy đều có thể giao dịch. Đây quả thực là một mối giao kèo nhất bản vạn lợi. Quả đúng như vậy, ta chấp thuận. Xong, trước lúc đó ta muốn thấy chút thành ý thực tế. Đại quân xuất chinh, cần có lương thảo. Ta muốn 10 vạn cân. Không thành vấn đề. Liễu thừa tướng quả là người hào sảng. Ta sẽ ở trước mặt Khả Hãn nói tốt vài lời cho ngài.
Tam hoàng tử này vì ngôi báu mà có thể trả cái giá đắt đến vậy. Còn đại hoàng tử này, phải chăng bọn chúng sẽ đưa ra cái giá hậu hĩnh hơn? Liễu tướng quốc, ngài thực sự định dâng 16 châu yên dân cho chúng sao? Đợi đến khi ngài đăng cơ, tọa vị trên ngai vàng, chẳng phải mọi sự đều do chúng ta định đoạt hay sao? Xong, chỉ dựa vào sức của quân Hung nô, rằng vẫn chưa đủ sức. Đến rồi. Liễu tướng quốc triệu kiến ta tới đây, có việc gì sai bảo? Chính là cần đến người đông doanh. Tại đại điển trung thu 3 ngày tới, người đông doanh sẽ hiến dân thi từ ca phú, còn hắn, Lý Thành Ngôn, sẽ không lời đối đáp. Lúc đó sẽ ra sao? Liễu tướng, quả là diệu kế. 3 ngày sau, ngươi chỉ cần dựa theo thi từ ca phú ta đã chuẩn bị mà công kích Lý Thành Ngôn, để thiên hạ đều thấy rõ hắn, Lý Thành Ngôn, văn không thành, võ không thạo, khó lòng kế vị đại thống. Tuân lệnh. Tướng ra, còn thuộc hạ thì sao? Ngươi hãy tiếp cận Lý Thành Ngôn, sau đó hành thích bệ hạ. Sau khi đắc thủ, hãy nhất quyết khai là Lý Thành Ngôn đã sai khiến ngươi làm vậy. Nếu Lý Thành Ngôn hắn đã muốn thí quân đoạt vị, ta sẽ giúp hắn ngồi thực tội danh này trước bàn dân thiên hạ. Tuân lệnh. Phụ thân, ngươi vốn đã có tử sĩ như vậy, cớ sao lại còn muốn con đi quyến rũ Lý Thành Ngôn sao? Là lỗi của phụ thân. Cứ như vậy, Hoàng huynh sẽ vĩnh viễn không thể bước lên đại vị, không? Thậm chí còn phải chịu tội phanh thây mà chết. Thế vẫn chưa đủ. Tự cổ chí kim, lời nói giống còn tàn độc hơn đao kiếm. Đến lúc đó, các bậc đại nho tề tựu đồng loạt phát nạn. Ta không chỉ muốn Lý Thành Ngôn phải chết, mà còn muốn hắn phải lưu lại thiên cổ mạ danh. Ngươi nói xem, 3 ngày sau, vị hiền đệ tốt kia của ta còn có thể dở ra thủ đoạn gì nữa? Nay điện hạ đã nắm trọn triều cục, thuộc hạ thiết nghĩ Tam điện hạ ắt không còn gan đối đầu với ngài nữa. Tuyệt đối không thể. Đệ đệ này của ta, mong ta chết đến nhường nào, ta còn lạ gì nữa. Điện hạ, 30 vạn đại quân đã tề tụ đông đủ ngoài hoàng đô. Chỉ cần có biến cố, thuộc hạ lập tức dẫn quân sang bằng hoàng cung này. Ngươi điên rồi sao? Ngươi đã sang bằng cả hoàng cung này thì ta biết đăng cơ tại nơi nào? Biến số lớn nhất hiện nay chẳng qua là lũ hung nô. Nay ta cần ngươi giúp sức, đích thân tới biên cương một chuyến. Thuộc hạ quyết không nhục mệnh. Hiền đệ tốt của ta, ngươi còn thủ đoạn nào mà ta không lường tới được chăng? Điện hạ, ngoài cửa có một nữ tử đã ngất liệm đi rồi. Hiền đệ tốt của ta, đây chính là mưu kế của đệ sao? Có cần ta hạ lệnh cho người khiêng nàng ta đi không? Bức tất. Ta sẽ đích thân tới xem sao? Người đông danh, Lý Thành Phong, ngươi lại đang giở trò quỷ quái gì đây? Tạt nước cho nàng ta tỉnh lại. Quái lạ, nữ tử này, thần thái này, sao lại mê hoặc lòng người đến thế? Điện hạ, chẳng lẽ... Đại nhân, tiểu nhân không hề cố ý. Lại dùng đến mỹ nhân kế sao? Hiền đệ tốt của ta, chẳng lẽ đệ không còn mưu kế nào khác hay sao? Tiểu nhân xin cáo lui ngay. Khoan đã, chớ đi, đại nhân. Lần sau tiểu nhân tuyệt đối không dám nữa, cầu xin ngài. Xin hãy khai ân. Thật không thể tin nổi, nhìn cái thần thái này, vị điện hạ này, đường đường là một nam tử Hán, liệu có thể cầm lòng được chăng? Cứ yên tâm, ta không trách phạt ngươi. Trái lại, ta còn chu cấp cơm ăn chốn ở cho ngươi. Quả thực như vậy sao? Tiểu nữ không có chi báo đáp. Từ nay về sau, nguyện tùy ý đại nhân sai bảo. Sai bảo sao? Thật là muốn lấy mạng ta mà. Điện hạ,
Ta tìm ngài có việc. Ta vẫn là coi trọng Tam hoàng tử hơn. Ta cũng vậy, Tam hoàng tử quả thực rất xuất chúng. Phụ thân, bệ hạ sắp sắc phong điện hạ làm thái tử trữ quân rồi, cớ sao vẫn còn nhiều kẻ đứng về phe Tam hoàng tử như vậy? Chuyện này, đó chính là thế lực của Liễu tướng. Hoàng huynh, chúc huynh giai tiết vui vẻ. Tam đệ, ta quả thực đang rất vui. Điện hạ, Hoàng huynh tốt của ta, hy vọng lát nữa huynh vẫn còn có thể cười được. Con ả này quả là lẳng lơ trơ trẽn. Điện hạ là cố ý làm vậy, chớ có làm hỏng đại kế của điện hạ. Rõ. Tại hạ mạn phép đề nghị chúng ta cùng kính Liễu tướng một ly. Hảo. Cựu lại môn sinh của Liễu tướng quả thực đã phủ khắp triều đình rồi, chỉ là không rõ đại hạ này là thiên hạ họ Lý hay là của họ Liễu. Điện hạ không cần phải nói lời mỉa mai như thế. Thần tử vốn dĩ phải lấy bệ hạ làm chuẩn. Chư vị đồng liêu, thảy đều ôm giữ một tấm lòng trung quân ái quốc thiết tha, chẳng thể cam lòng nhìn cảnh mưu quyền đoạt dị. Xưa nay vẫn bảo nhất triệu thiên tử, nhất triệu thần. Chỉ là chẳng rõ sau khi bản cung đăng cơ thái tử, Liễu tướng liệu có còn kết bè lập đảng, môn sinh đầy triều như thế này chăng? Điện hạ, rằng ngài đã quá đổi nóng vội rồi, muốn tọa hưởng ngôi vị thái tử, đâu chỉ cần chiếu thư của bệ hạ, mà còn cần phải được Diễn Thánh Công nhà họ Khổng gật đầu mới phải. Phụ thân nói chí phải, xưa nay việc sách lập thái tử vốn dĩ chỉ là lệ thường, song hôm nay điện hạ nên ứng phó thế nào đây? Cứ an tâm, điện hạ tự có định liệu, chúng ta chỉ cần tìm cơ hội tương trợ là được. Dẫu cho Liễu Tương Sơn kia có hiệu triệu đám hủ nho trong thiên hạ công kích điện hạ, chúng ta cũng phải kiên tâm đứng về phía người. Vậy thì ta phải xem cho rõ Khổng gia kia, kẻ nào dám đứng ra phản đối. Hoàng huynh làm vậy là có ý gì? Ngày hôm nay thiên hạ vạn dân đều đang dõi mắt trông vào. Thành Ngôn, hôm nay chính là đại điển Trung Thu, là ngày thiên hạ sum họp đoàn viên, tuyệt đối không được động đến đao kiếm. Phụ hoàng, nhi thần đây là đang giúp một vài kẻ sớm ngày được cùng người thân đoàn tụ. Thành Ngôn, trẫm đã hứa ban cho con ngôi vị thái tử, cớ sao con còn lại hành sự như thế này? Chừng nào phụ hoàng vẫn chưa chính thức tuyên cáo thì nhi thần vẫn chưa phải là thái tử. Dẫu sao một năm trước khi nhi thần xuất chinh Bắc Cương, phụ hoàng cũng từng hứa ban cho nhi thần ngôi vị thái tử. Nếu không nhờ nhi thần về kịp lúc, ngôi vị thái tử ấy đã thuộc về Lý Thành Phong kia rồi. Ngươi vẫn còn oán hận trẫm sao? Bệ hạ là thiên tử, nhi thần sao dám? Bệ hạ, giờ lành đã đến. Truyền Diễn Thánh Công cùng các môn đệ vào châu. Hoàng huynh, kịch hay bắt đầu rồi. Khổng thị Khổng Trung dẫn theo đệ tử bái kiến bệ hạ. Miễn lễ. Ban tọa. Tạ bệ hạ. Lại thêm một kẻ tiểu nhân. Kiếp trước khi đại hạ diệt vong trong tay Lý Thành Phong, tên nghịch tôn này, hắn đã quy hàng hung nô chỉ để đổi lấy sự trường tồn của Khổng gia. Đồ súc sinh. Bệ hạ, thần nghe nói hôm nay là ngày sách lập trữ quân. Quả đúng như vậy. Việc lập trữ quân vẫn cần do khanh đích thân khảo hạch một phen. Bệ hạ, thần thấy cựu lệ này là nên thay đổi. Hồ ngôn loạn ngữ, tiền lệ này vốn do Thái Tổ Văn Hoàng đế thiết lập, há có thể tùy tiện thay đổi sao? Mang rượu lên. Đại hạ này là giang sơn của Lý gia ta. Sao hả? Việc chúng ta lập thái tử còn phải chờ Khổng gia các người gật đầu sao? Đại hạ này là của Lý gia ta hay là của Khổng gia các người? Thành Ngôn, không được vô lễ. Đây chính là hậu duệ của Khổng Thánh, vị Diễn Thánh Công mà vạn dân kính ngưỡng bái lạy. Diễn Thánh Công, hắn chẳng qua cũng chỉ là một kẻ hủ nho su diêm phụ thế mà thôi. Lời này của điện hạ chính là đang phỉ báng lão tổ thánh nhân của nhà thần. Khẩn cầu điện hạ thu hồi lời nói. Khổng thánh nhân, ta tự nhiên là kính trọng, nhưng mà kẻ ta đang mắng chính là ngươi. Ngươi bệ hạ, hôm nay nếu như lập đại điện hạ làm thái tử, Khổng Trung ta quyết không chuẩn nghi. Kẻ ngôn từ thô lậu, giấy binh tạo phản, hạng bất trung bất hiếu như thế, căn bản không xứng làm trữ quân của đại hạ ta. Sao nào?
Lẽ nào lời ta nói lại không đúng? Bách tính chẳng phải vẫn truyền tụng đế dương từ nước chảy, Khổng gia vững như đồng. Khổng gia các người kinh qua 13 triều đại, làm thần tử suốt 13 triều đều được, lại không cho phép ta nói vài lời sao? Nói vậy, Khổng gia quả thực đã làm thần tử suốt 13 triều đại, thế mà vẫn được tôn làm tấm gương sáng về lòng trung quân ái dân, lại còn bán hiệu diễn thánh công. Đó là bởi lịch đại đế dương đều bái phục tài học của lão tổ Khổng Thánh Nhân nhà ta, mới lấy đó làm phương lược trị quốc. Tài học của Khổng Thánh Nhân tự nhiên là bậc quán cổ thước kim. Còn ngươi thì sao? Ngươi có tài học gì? Việc ta kế vị Đông Cung dựa vào đâu mà phải đợi ngươi chuẩn y? Kẻ hèn này từ sớm đã kế thừa học vấn của tiền nhân, từ thuở ấu thơ đã lầu thông luận ngữ, tinh thông nho đạo, chuyên tâm nghiên cứu lễ nhân. Lẽ nào đây không phải là tài học? Mạo muội thỉnh giáo điện hạ, thế nào mới được gọi là tài học? Theo ta thấy, chưa hẳn là vậy. Bệ hạ, nếu điện hạ đã hoài nghi tài học của Khổng Thánh Nhân, vậy chi bằng hãy để hai người họ tỉ thí một phen, cũng là để chúng nhân tâm phục khẩu phục. Phụ thân, chuyện này biết phải làm sao đây? Liễu Tương Sơn, ngươi quả nhiên vẫn chưa từ bỏ dã tâm. Được lắm, nếu các người đã muốn tranh tài, vậy ta xin phụng bồi tới cùng. Đại hạ triều ta vốn dĩ lấy trung hiếu trị quốc, mà điện hạ thống lĩnh binh mã tại ngoại lại không tuân quân lệnh, ấy chính là bất trung. Sau khi hồi triều, mưu toan sát hại tam điện hạ, đoạt lấy ngôi vị thái tử, thậm chí còn ngông cuồng tuyên bố thí quân sát phụ, đó chính là bất hiếu, bất trung bất hiếu. Nếu điện hạ đăng cơ đại thống, bách tính sẽ nhìn nhận ra sao? Triều đình làm sao khiến vạn dân tâm phục khẩu phục? Khá khen cho tên Khổng nhị ngốc nhà ngươi, lại còn dám bàn chuyện trung hiếu với ta sao? Khổng gia các người tận trung phụng sự qua các triều đại, ấy gọi là trung hiếu sao? Đã tự xưng là bậc trung hiếu, sao các người không theo hầu tiên đế mà tuẫn tiết cho trọn đạo? Xưa có Dương Thừa Ân liều mình tuẫn quốc, đến hạng thái giám còn biết xả thân vì nước. Thế nào? Diễn thánh công cao quý, lại chẳng dám sao? Thô bỉ, lại dám đem ta so bì với hạng im hoạn úy tạp đó, tử giết. Di nhân do kỷ, nhi do nhân hồ. Ý của Khổng Thánh Nhân là phàm là ngươi, ai có thể trở thành bậc quân tử? Cớ sao đến lượt ngươi lại biến thành kẻ thanh người trần, phân chia cao thấp so với sự đê tiện dơ bẩn kia? Ta thấy ngươi chẳng hề có thực tài học vấn, chẳng qua chỉ là hư danh chồng chất, nhờ cậy bóng râm tổ tiên. Đây chính là tội khi quân vọng thượng, đáng tội bãi quan, xử trảm. Ăn nói hàm hồ, hậu duệ Khổng Thánh tất nhiên thông hiểu lời dạy của thánh nhân. Tốt, vậy ta hỏi ngươi, Triêu Văn Đạo, tịch tử khả hỷ, giải nghĩa thế nào? Ý tứ câu này vốn rất giản đơn, nghĩa là sớm mai thấu hiểu đạo lý, đến khi chiều tối dẫu có lìa đời cũng cam tâm tình nguyện. Sai, thật là sai lầm quá đổi. Phụ thân, câu này vốn không sai mà. Lẽ nào điện hạ có thâm ý gì chăng? Điện hạ vốn biết lý thành ngôn, trọng võ khinh văn, chẳng ngờ đến câu này cũng không thông, làm trò cười trước mặt bách quan, thật là cơ hội tốt. Điện hạ, ý nghĩa câu này đến kẻ phụ nhi cũng tường tận, nào có chỗ nào sai. Nếu điện hạ đã bảo là sai, vậy thì bổn tướng lại muốn thỉnh giáo một phen. Chân nghĩa của câu từ này là gì? Đơn giản thôi, ý tứ chính là sáng sớm ta biết được đường đi của ngươi, thì đến tối ngươi có thể đi chết được rồi. Giải thích như vậy sao? Bệ hạ, thần cũng không rõ nữa. Phụ thân, là giải thích như vậy sao? Sao ta lại không biết nhỉ? Ngẫm nghĩ kỹ lại, quả thực có đôi phần đạo lý. Hoang đường, thô bỉ, điện hạ đem luận ngữ giải nghĩa như thế này, quả thực chính là xuyên tạc phỉ báng tiên tổ nhà thần. Khẩn xin bệ hạ, hãy vì tiên tổ của thần mà chính danh. Ta thấy ngươi mới đang phỉ báng Khổng Thánh. Khổng Thánh năm xưa chu du liệt quốc, thân cao 9 thước 6 tấc, dưới trướng có 72 đệ tử, trước tác luận ngữ, thế mà lại bị các người truyền tụng thành luận ngữ Khổng Trung. Ngươi còn chưa chịu nhận tội sao? Không thể nào, luận ngữ giống là lời tiên tổ nhà ta, luận giải về đức trị nhân từ, sao có thể giải thích theo cách của ngươi? Ấy là bởi ngươi vốn dĩ thiển cận, học thức rỗng tuếch. Hôm nay ta sẽ dạy cho ngươi thêm đôi câu. Quân tử bất trọng, tắc bất uy. Nghĩa là gì? Quân tử không tự trọng thì không thể khiến người đời kính sợ. Hồ ngôn. Ngươi muốn nói là quân tử khi ra tay nếu không dùng trọng thủ, ắt khó lòng lập được uy nghiêm. Ta lại hỏi ngươi, bất học lễ, vô dĩ lập là có ý gì? Kẻ không học lễ nghi, ắt chẳng thể lập thân ở đời. Cút ngay cho ta. Ngươi đem đạo lý giảng với lũ hung nô, chúng sẽ không đánh ngươi chắc. Câu đó là
Nếu ngươi không dùng lễ để khiến ta nể trọng, ta phải đánh cho ngươi không thể tự lập, có thế mới mong trị quốc Tề gia, lập mệnh cho thiên hạ. Đó cũng chính là lý do vì sao ta ở ngoài biên ải, không tuân theo quân lệnh, cốt để cho lũ hung đô kia biết rằng đại hạ ta đủ sức đánh cho chúng, quốc phá gia vong. Hay, điện hạ, lời này thật tinh diệu. Tốt, tuy giải thích chưa thỏa đáng, nhưng lời nói ra quả không sai, quả thực là đánh tráo khái niệm, xảo ngôn ngụy biện. Bệ hạ, điện hạ hiếu chiến, lại thiếu thực tế, nếu người chấp chính, tất sẽ lao dân thương tài, khiến đại hạ ta rơi vào cảnh nội ưu ngoại hoạn. Khẩn xin bệ hạ truyền lệnh điện hạ thu hồi ngôn luận, vào thái học, tu dưỡng lại đạo quân tử. Còn các khanh cũng nghĩ như vậy sao? Bệ hạ, thần thiết nghĩ lời của điện hạ thật quá đổi hoang đường. Khẩn xin bệ hạ hạ chỉ, truyền điện hạ tu dưỡng lại đạo quân tử. Hỗn xược, còn không mau hướng Diễn Thánh Công tạ tội. Diễn Thánh Công vốn là hậu duệ Khổng Thánh, lời nói hành động đều là vì nước vì dân. Sao ngươi có thể hành xử hoang đường đến nhường này? Tốt lắm, xem ra hôm nay chẳng thể nào thuyết phục nổi các vị rồi. Ta dạy ngươi thêm một câu nữa, nhân chi tương tự, kỳ ngôn giả thiện. Chính là con người ta vào lúc lâm chung mới có thể thốt ra những lời thiện lương. Lý Thành Ngôn, ngươi định làm gì? Hoàng huynh, Diễn Thánh Công vốn là hậu duệ của Khổng Thánh Nhân, nếu huynh hạ sát ông ta, ắt sẽ vạn kiếp bất phục, bị muôn dân phỉ nhổ. Diễn Thánh Công, xin chớ lo sợ, hôm nay chúng ta nguyện hộ vệ ngươi chu toàn. Nghĩa cử nhân đức của Tam hoàng tử mới thực xứng đáng ngôi vị thái tử. Có điều, lão phu đã là đại nho trong thiên hạ, tất phải lấy cái chết để can gián. Hôm nay, dẫu lão phu có phải vùi thay tại đây, cũng quyết không để điện hạ, một kẻ bất trung bất nghĩa, bất hiếu như thế này đăng cơ thái tử. Hay lắm, hay lắm. Đại nho thiên hạ lấy cái chết can gián, lẽ đương nhiên là vậy. Khổng Nhị Lăng tử, ngươi chẳng qua cũng chỉ là hạng lão quỷ gần đất xa trời, nhờ hưởng chút âm phúc của Khổng Thánh mới được xưng tụng là nhân thánh. Ngươi có tư cách gì ở đây mà dám hoài nghi việc ta có thể đăng cơ thái tử? Ngươi đọc sách thánh hiền cả đời, lại chẳng thấu hiểu chân ý của luận ngữ. Tử phụ là bậc đại nho, nhưng chưa từng vì thiên hạ, vì bách tính mà làm lấy một việc thiện, đội lốt hư danh Diễn Thánh Công, đi khắp nơi rêu rao lừa mị, buôn lời sằng bậy, dám công kích hành vi của ta. Câm miệng, hạng thất phu đầu bạc, nói chẳng nên lời, lão tặc râu bạc, gia quốc bất phân. Ngươi cũng dám ở đây buôn lời sằng bậy, tự tiện định đoạt ngôi vị thái tử. Ta thật là chưa từng thấy kẻ nào mặt dày vô liêm sỉ như ngươi. Lão sư, dẫu sao Khổng Trung cũng là Diễn Thánh Công, hành động này của người làm vậy chẳng phải có phần quá tay rồi sao? Đại hạ ta không nuôi dưỡng hạng phế vật thi vị tố sang. Ngươi có ý gì? Tam đệ, ngươi chớ có ở đây mà bôi cung xà ảnh. Ngươi ấy à, đến hạng phế vật cũng còn không bằng. Ngươi, bệ hạ, chuyện này thực sự làm tổn hại đến uy nghiêm của hoàng gia. Liệu tướng chớ vội, ta vẫn chưa mắng cho thỏa lòng. Hay là hai ta cùng tỉ thí một phen? Đủ rồi. Tào công công, mau đưa Khổng Trung tới Thái Y viện. Yến tiệc tiếp tục. Lũ vô dụng, đến cả một tên hoàng tử mới ngoài đôi mươi cũng không đối phó nổi, còn xưng là Diễn Thánh Công. Đúng là đồ rác rưởi. Liễu tướng, việc này nên liệu tính thế nào đây? Chớ lo, vẫn còn người của ta không tin Lý Thành Ngôn hắn có thể thoát được. Hôm nay, bất luận là kẻ nào cũng có thể đối phó được. Người đông danh hẳn là sắp tới nơi rồi. Phụ thân, nhi nữ lần đầu được diện kiến một vị điện hạ học vấn uyên thâm đến nhường này. Phụ thân giờ đây cũng đã thấu hiểu thế nào gọi là ngôn từ tựa đao kiếm, con nhất định phải nắm bắt cho chắc. Dạ. Con ả, điện hạ phong thái bất phàm, ngôn từ thật sắc sảo. Nô tỳ xin kính ngài một ly. Chén rượu này là có độc chăng? Điện hạ, mỹ nhân đích thân rót rượu, ngài lại không uống. Chẳng lẽ muốn ta phải tự tay dâng rượu cho ngài sao? Nhu nhi, chuyện này là sao? Vừa rồi điện hạ còn khéo léo biện bạch, sao giờ lại chẳng thốt nên lời? Hay là phải đợi nàng ta dâng tận miệng, ngài mới chịu uống? Nhu nhi, không phải vậy, tuyệt đối không có. Nơi đây vẫn đang là yến tiệc, chớ có làm càn. Tuân lệnh. Quả thực là thiếp đã hồ đồ rồi. Nếu điện hạ đã không muốn uống, vậy thì thôi vậy. Thật không ngờ,
Một điện hạ phong thái phi phàm như thế lại bị Nhu Nhi quản thúc đến mức phục tùng. Bệ hạ, Diễn Thánh Công do nóng giận quá độ, hỏa khí công tâm, hiện tại không có gì đáng ngại. Thái y viện đang dốc lòng cứu chữa. Thành Ngôn à Thành Ngôn, ngươi còn bao nhiêu điều kinh hỉ đang chờ đợi trẫm đây. Đã là Diễn Thánh Công, hôm nay không thể dự kháng. Vậy thì trẫm tuyên cáo, báo. Báo. Sứ giả Đông Doanh cầu kiến bệ hạ. Lại tìm đến nữa rồi sao? Kẻ tiểu quốc mà thắng được hoàng tử đại hạ Lý Thành Ngôn. Xem ra ngôi vị thái tử này của ngươi liệu có còn đoạt được chăng? Truyền sứ giả Đông Doanh tiến kiến. Sơn Thượng Ốc Giả của Đông Doanh bái kiến đại hạ hoàng đế, bái kiến thừa tướng. Hôm nay đặc biệt dâng lên một bức danh họa Đông Doanh cùng chúc mừng đại điển Trung Thu. Kẻ đến không thiện đâu. Phụ thân, Liễu tướng này chẳng lẽ đã cấu kết với Đông Doanh để phò tá tam hoàng tử thượng vị? Đến cả phản quốc mà hắn cũng dám làm. Miễn lễ. Ban tọa. Không cần đâu. Đại hạ hoàng đế, ta nghe danh hôm nay là ngày đại điển Trung Thu, đại hạ quốc sẽ sắc phong ngôi vị thái tử, nên đặc biệt tới đây để chiêm ngưỡng phong thái của thái tử, đồng thời muốn được thỉnh giáo đôi phần. Thỉnh giáo xong, ta sẽ rời đi ngay. Một kẻ đến từ tiểu quốc nhược tiểu như ngươi mà cũng xứng tìm ta thỉnh giáo sao? Nghe danh thái tử đại hạ vốn là bậc văn võ song toàn. Đại hạ vốn có câu cổ ngữ rằng văn vô đệ nhất, võ vô đệ nhị. Đông Doanh ta tuy cương dực chẳng thể sánh bằng đại hạ bao la, nhưng kỳ tài vị sĩ cũng chẳng hề kém cạnh. Điện hạ nếu so chẳng nổi thì có thể không cần tỷ thí mà. Vị đại điện hạ này chắc chắn là không dám so bì rồi. Phải đó, phải đó. Ngươi có ý gì? Ngươi dám bảo hoàng huynh ta không bằng ngươi sao? Tam hoàng tử điện hạ, tài học của ngài ta đã nghe danh từ lâu, nhưng thưa đại điện hạ, điều này kẻ hèn chưa từng nghe qua, nên mới mạn phép thỉnh giáo. Sứ đàng hoàng cỏn con, gan tài đình dám phỉ báng thái tử đại hạ ta. Người đâu? Lôi ra ngoài. Thái tử đại hạ, xem ra cũng chỉ đến thế mà thôi, không cần phiền hà, ta tự khắc rời đi. Khoan đã. Khoan đã. Tam đệ. Đệ lại đang bày ra trò gì vậy? Khởi diễn đi. Chẳng phải nói là lên núi săn thú gì đó sao? Nào, hãy phô diễn đi, để ta xem thử. Ngươi có bản lĩnh gì? Phụ thân, chuyện này phải làm sao đây? Nếu vạn bất đắc dĩ, lão phu nguyện vì điện hạ mà gánh đỡ kiếp nạn này. Người đâu? Mau mở bức họa ra. Chư vị xin hãy nhìn. Kỵ Kỳ Mã, Trương Trường Cung, cầm sắc tỳ bà, bát đại dương, dương dương tại thượng. Hóa ra là giấy này. Quả là dễ như trở bàn tay. Chuyện này chẳng phải Đông Doanh các người vẫn nói Ngự Thần Mã, Trương Mãn Cung, Cầm Kỳ Thư Họa, không gì không thông. Chỉ riêng chữ dương đã có 8 vị, mà ai nấy đều tuyệt thế vô song. Đơn thương độc mã, có thể sang bằng đại hạ ta. Quả là một giấy đối tuyệt hảo. Ta nghĩ mãi chẳng ra. Việc này biết liệu sao đây? Nếu để Đông Doanh, cái chốn tiểu quốc nhược tiểu này xem thường, thì đại hạ triều ta từ trên xuống dưới còn mặt mũi nào nhìn ai? Ngông cuồng. Thật là ngông cuồng. Chứ vị, nếu đã nghĩ như thế, ta cũng chẳng còn cách nào. Ngặt nổi các vị lại chẳng thể đối đáp được sao? Phải rồi. Tam hoàng tử vốn dĩ học rộng tài cao, tất sẽ có đối sách. Tam hoàng tử, ngài nhất định phải đối cho bằng được. Chứ vị, trong lòng ta tuy đã có vế đối, nhưng đây vốn là do sứ giả đặc biệt dành cho hoàng huynh. Nếu ta đứng ra ứng đối, chẳng phải là đã cướp mất uy phong của thái tử hoàng huynh sao? Nếu hoàng huynh không thể, ta tự có thể thay huynh ấy gánh vác. Đại hạ quốc xem ra cũng chỉ đến thế mà thôi. Mãn triều văn võ lại chẳng thể đối ra được sao? Ngay đến đại hoàng tử cũng thúc thủ vô sách sao? Xem ra hoàng đế đại hạ đã sắc phong làm thái tử rồi. Hỗn xược. Sứ thần Đông Doanh nhà ngươi sao dám phỉ báng hoàng đế đại hạ cùng thái tử tương lai? Chẳng hay các hạ là vị nào định thay đại hoàng tử hiến kế bày mưu sao? Ta chính là quốc công đại hạ Ninh Vô Khuyết. Có điều chỉ là hạng đối liễn tầm thường. Ninh quốc công, chớ vì đại hoàng tử
mà đánh mất thể diện mấy mươi năm của ông. Liễu Tướng Sơn, thứ ta sợ không phải là mất mặt, điều ta sợ chính là đại hạ ta sẽ vong quốc. Chỉ là một vế đối mà thôi, sao lại can hệ đến chuyện hưng vong? Chớ có nói lời nguy hiểm hù dọa người. Liễu Tướng Sơn, đừng tưởng ta không biết ngươi đang toan tính điều gì. Nếu đại hoàng tử không đối lại được, ngươi nhất định sẽ lấy đó làm điều uy hiếp bệ hạ, rằng đại hoàng tử đến một tiểu quốc đảo xa xôi còn chẳng thể độc đương, thì sao có thể trị vì đại quốc vạn dặm giang sơn của ta? Đến lúc đó, ngôi vị thái tử sẽ dễ dàng rơi vào tay kẻ mặc cho ông thao túng. Vị tam hoàng tử vốn không có chủ kiến này. Ninh Vô Khuyết, bản tướng nể mặt ngươi quá rồi phải không? Ngươi dám dùng lời lẽ bóng gió để nói tam hoàng tử là khôi lỗi của ta sao? Có thì đã sao? Ngươi to gan dám vu khống hoàng tử. Bệ hạ, những lời lẽ nhiễu loạn triều cương nhường này nên xử phạt thế nào? Ngươi, đủ rồi. Ninh Quốc Công, ngươi lui ra trước đi. Đã là sứ giả từ trên núi, muốn khảo hạch thái tử. Thành Ngôn, đừng để trẫm phải thất vọng. Tiểu quốc hạt đạn tất nhiên là dễ đối đáp. Mang bút mực tới. Điện hạ, Thiếp xin mài mực cho ngài. Quốc sự di trọng. tuân lệnh. Ngươi xem, điện hạ, liệu có đối được vế đối này chăng? Ta thấy e là khó. Vế đối này rõ ràng là kẻ đông doanh kia đã có chuẩn bị từ trước rồi. Nếu không dự liệu từ sớm, thật nan giải thay. Phải đấy. Các vị hãy chiết tự mà xem. Chữ kỵ là cưỡi ngựa, chữ trương là dương cung. Còn hai câu sau vừa có thể nối tiếp ý trước, lại có thể tự thành một câu riêng biệt. Kế đến là cầm sắc tỳ bà, 8 chữ dương lớn, các chữ dương đều ngự bên trên, cũng là dùng phép chiết tự mà thành. Đến như câu cuối cùng, đơn qua độc chiến. Vế đối này rõ ràng chính là muốn cùng đại hạ ta binh đao tương kiến vậy. Điện hạ, Mực đã mài xong rồi. điện hạ, Vế đối này thực vô cùng hiểm hóc. Hay là bẩm báo với bệ hạ, trong vòng 1 canh giờ, thần sẽ sai người tìm câu đối đáp. Chẳng hề gì, ta tự có đối sách. Ninh Quốc Công, ngài đang hiến kế cho đại điện hạ, hay là đang cố ý trì hoãn thời gian đây? Hoàng huynh, nếu như không ổn, cứ để đệ lo liệu. Dẫu sao chuyện này cũng quan hệ đến thể diện của đại hạ ta. Lý Thành Phong, nếu ngươi còn biết đến thể diện của đại hạ ta, thì đã chẳng để tên quỷ khấu đông doanh này bén mảng tới đây. Lời này có ý gì? Ngươi rõ ràng là đang vu khống ta, phải hay không phải? Trong lòng ngươi tự hiểu rõ hơn ai hết. Điện hạ hà tất phải tranh chấp miệng lưỡi ở đây. Nếu không phải, nghĩ không ra rồi sao? Liễu Tương Sơn, vậy thì ngươi hãy chống mắt lên mà xem. Vế đối này là do ta lệnh cho Hàn Lâm Viện chuẩn bị ròng rã hơn 1 tháng trời mới đúc kết ra được. Lẽ nào lại để ngươi giải được trong chốc lát sao? Chẳng lẽ điện hạ thật sự biết cách hóa giải? Ngươi nói xem, Thành Ngôn liệu có thực sự đối đáp được chăng? Các nhân ắt có thiên tướng. Với tài năng của điện hạ, mọi chuyện ắt sẽ dễ dàng hóa giải. Thế lực của Thành Phong quá đổi bành trướng, khắp triều văn võ, đại nho thiên hạ, nay lại thêm một sứ giả đông doanh. Chẳng rõ kẻ tiếp theo lại là ai đây? được rồi. Tốt lắm. Đối hay lắm, quả là tuyệt đối. Khởi bẩm điện hạ, vế đối này xứng đáng bậc thượng thừa Tào Tùng. Tào Tùng, mau đọc lên cho trẫm nghe, xem thử rốt cuộc là câu chữ kỳ tuyệt thế nào. Giặc oa lùng kia, mưu đoạt long bào, tróc si, mị, giọng, lượng 4 lũ tiểu yêu, lũ quỷ dám phạm biên thùy, hiệp thủ là cầm nã. Hay, đối hay lắm, quả là một tuyệt đối. Vế đối này thật khiến ta nở mày nở mặt, làm rạng danh đại hạ ta. Chốn tiểu quốc hạt tiêu, lũ giặc Đông Dương mà cũng dám ngông cuồng. Không thể nào, không thể nào. Tên Lý Thành Ngôn kia sao có thể đối ra? Vế đối còn xuất sắc hơn cả vế. Ta đã dạy công chuẩn bị. Bại rồi, lại bại rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Lũ giặc oa, quả là hợp cảnh. Thật là thấp bé. Trộm mặc long bào, si mị võng lượng. Lời này có nghĩa là quân oa trộm mặc long bào, nhưng lại chỉ là lũ tiểu quỷ, lũ quỷ phạm vào biên cảnh, ra tay là bắt gọn. Chẳng phải là nói quân oa xâm phạm biên cương, ta có thể dễ dàng dẹp tan chúng sao? Ngoả nó, các ngươi dám bôi nhọ đông doanh ta, ta sẽ hướng về các ngươi tuyên chiến. Tốt lắm. Ta đang tự hỏi, sau khi đăng cơ, nên dùng danh nghĩa gì để tận diệt các ngươi, đã tự mình dâng mạng đến tận cửa. Vậy thì hãy hỏi thử 30 vạn tinh binh duyên hải của ta, xem có thể lấy đầu các ngươi được chăng? Ngươi, thế nào? Liễu tướng, vế đối của ta so với của tam đệ
liệu có còn coi được chăng? Ta. Hay lắm. Tuyệt lắm. Dễ đối của điện hạ quả là tuyệt diệu, đã phô diễn được khí độ của bậc đại quốc, lại càng làm nhục nhuệ khí của người đông doanh. Thật là chí lý. Chỉ là không rõ dễ đối mà tam hoàng tử chuẩn bị là câu đối như thế nào, liệu có thể đưa ra cho chúng nhân cùng chiêm ngưỡng để so sánh một phen chăng? Dễ đối mà đệ chuẩn bị chẳng thể sánh bằng hoàng huynh, nên không dám đưa ra múa rìu qua mắt thợ. Xem ra điện hạ Về phương diện văn chương, sở học quả thực thâm hậu. Hôm nay một tiếng vang dội, mai này thiên hạ thảy đều hay biết, lưu danh thiên cổ, vạn thế truyền tụng. Cung hỷ điện hạ. Hạ hỷ điện hạ. Ta không phục, ta còn muốn tỷ thí với ngươi. được thôi. Kẻ trước đó vừa bị ta mắng đến mức học máu khiêng đi, ngươi cũng muốn nếm mùi sao? Chỉ e ngươi không đối lại được thôi. Lũ tiểu quỷ oa nhân cũng dám múa bút với văn tự đại hạ ta sao? Ra vế đi, để ta xem bản lĩnh của ngươi thế nào. Nghe cho kỹ đây. Cung trường là Trương, Trương Dương Cung, tay cung họ Trương Dương Cung bắn tiễn, tiễn tiễn giai trúng. Chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Mộc tử là Lý, Lý đẽo mộc, thợ mộc họ Lý đẽo gỗ làm cung, cung cung đang khai. Hay lắm. Hồng diện quan công, hắc diện Trương, bạch diện Tử Long, mặt mặt đều phò Lưu Hoàng Thúc, giang tâm Tào, hùng tâm Du, âm tâm Đổng Trác, tâm tâm quyết đoạt Hán Giang Sơn. Cái này hay lắm. Nhị viên cứ Mộc Sơn lâm trung, tiểu hầu Tôn Giả Cảm đối cưới, mã thất đề ư nê trung, lão súc sinh hà dĩ xuất đề, lão súc sinh. Mổ phần nhà ngươi, ta tới trồng cây, hỗn xược, dám phỉ báng hoàng thất. Bồn tắm nhà ngươi, cá tạp dây quanh, cá béo quả chín, đều vào bụng ta, lệnh mẫu thân ngươi, đích thân xuống bếp. Đáng đời. Phế vật. Thế nào hả? Tên tiểu nhân Hoa Quốc, đến lượt ta rồi. Ngươi, Tam Quan, Nhật, Nguyệt, Tinh, Tam Quan. Tam Quan Nhật. Phải đó. Cỡ sao lại không đối tiếp? Vừa rồi chẳng phải còn ra vẻ tài cán lắm sao? Thế nào? Là không đối nổi nữa, hay là không muốn nể mặt ta đây? Ngươi Lôi ra ngoài, thật làm ô uế cả đại điện của ta. đứng lên. Khoan đã. Nhớ cho kỹ, mang về mà lòng khung bồi biểu cho cẩn thận. Đáng đời lắm. Thật đáng đời. Tam đệ. Kẻ đệ tìm xem ra chẳng được tích sự gì. Ngươi chính là trong đầm có 10 đóa sen hồng, ta chỉ hái lấy một đóa mà thôi. Hoàng huynh, lời này của huynh là có ý gì? Bản lĩnh kém cỏi thì nên khổ luyện thêm. Ngươi, Tam đệ. còn chiêu trò gì nữa? Cứ việc thi triển ra hết đi. Ta đây xin tiếp chiêu tất cả. Chỉ có điều, nếu đệ lại bại trận lần nữa, thì ta buộc phải đại khai sát giới rồi. Giết người rồi. Hoàng huynh, hôm nay chính là ngày đại điển Trung Thu mà. Thế thì đã sao? Minh Thành Tổ, 800 quân phụng thiên tỉnh nạn, Đường Thái Tông, 800 quân đại chiến Huyền Vũ Môn. Còn phía ta, có đến 80 vạn tướng sĩ. Ngươi, Được rồi. mang thể hiện của Thành Ngôn, chư vị đều đã thấy rõ rồi. Văn tài thật xuất chúng. Thành Ngôn, là trẫm đã trách làm con rồi. Phụ hoàng. Đã là nhìn nhầm. Vậy thì hãy tiếp tục tuyên đọc. Chiếu thư sách phong đi. Lần này Tuyệt đối đừng nhìn nhầm nữa. Thành Ngôn, con. Phụ hoàng. đây là điều người đã hứa. Nếu như người phản hối, Nhi thần sẽ tự mình đoạt lấy. Điện hạ. Hôm nay là ngày đại điển Trung Thu, chẳng phải là chốn Huyền Vũ Môn của ngài, Liễu tướng. Ta nói nơi nào là Huyền Vũ Môn, thì nơi đó chính là Huyền Vũ Môn. Ngươi, đủ rồi. Tào Tùng. Tuyên đọc đi. Phụng Thiên thừa dẫn, Hoàng đế chiếu giết, báo. Sứ giả Hung Nô cầu kiến. Điện hạ. Lúc này quân Hung Nô đến triều kiến, chắc chắn chẳng có ý tốt lành gì. Vậy nên, tốt nhất ngươi hãy cầu nguyện biên thùy vô sự. Nếu quân nơi biên ải bại trận, ngươi khó tránh khỏi tội chết. Liễu tướng, đây chính là quân bài cuối cùng của ông sao? Điện hạ. Lại định vu khống lão phu rồi sao? Ngươi xem. Liễu tướng, ông nói xem, hiền đệ này của ta là vô tri thật hay là đang giả ngốc? Nay chuyện gì hắn cũng nghe theo ông. Giả sử có ngày hắn đăng cơ chấp chính, liệu còn phục tùng ông nữa chăng? Năm nay ông đã lục tuần bát tuế, kinh qua 3 triều đại, quả là bậc lão luyện hiếm có. Ngươi đây hoàn toàn là vu khống, phỉ báng.
Liễu tướng yên tâm, ta sẽ không hạ sát ông đâu. Nếu lấy mạng ông thì thật quá đổi nhẹ nhàng cho ông rồi. Liễu gia các người, hóa ra bấy lâu nay đều ăn thịt uống máu người. Ta sẽ từng chút một lột sạch lớp vỏ bọc của ông ra. Thế ư? Vậy để ta xem. Điện hạ, liệu có bản lĩnh đó chăng? Trương Nghị, chớ để ta phải thất vọng. Truyền tuyên đi. Truyền, sứ thần hung nô tiến triều kiến giá. Thác Bạt Thọ, ta mới rời đi có vài ngày mà ngươi đã trở nên ngông cuồng đến thế sao? Kiến diện đại hạ hoàng đế ta, sao còn chưa hành lễ quỳ bái? Vị quân chủ của một nước đã vong, có gì đáng để ta phải bái kiến? Đây chính là điều kiện của chúng ta. Cái gì? Lại dám đòi 16 châu yến dân của đại hạ ta sao? Có gì mà không thể? Hỗn xược, Thác Bạt Thọ, ngươi dám khinh nhẫn thánh thượng, ngay lập tức có thể ban cái chết cho ngươi. Thác Bạt Thọ, còn không mau quỳ lạy. Ngươi thật sự cho rằng thiên triều thượng quốc của ta không thể tiêu diệt các ngươi sao? Đại hạ thiên triều 80 vạn đại quân đối đầu với 30 vạn thiết kỵ, cố thủ không ra. Lại là bởi khiếp nhược, 30 vạn quân đã đào tẩu, 50 vạn còn lại chỉ là một đại hạ thiên triều đang chờ chết. Thực tình cáo tri cho ngươi hay, đại quân ta từ 3 ngày trước đã khởi binh tiến đánh. Nếu không có gì bất chắc, chỉ trong 3 canh giờ nữa, thiết kỵ hung nô ta sẽ công phá đến tận chân thành đế đô. Chuyện này biết phải làm sao đây? Cắt đất cầu hòa, thật là kỳ sĩ đại nhục. Không phải, sự tình can hệ thế này hãy đều do đại hoàng tử vì mưu đoạt hoàng vị đã tự ý điều động đại quân. Lẽ ra nên giao nộp đại hoàng tử, ngõ hầu khiến quân hung nô lui binh. Bệ hạ không hề sai, kính xin bệ hạ hãy giao nộp đại hoàng tử cho hung nô để dập tắt cơn thịnh nộ của chúng. Ngoan đường, địch quốc đã binh lâm thành hạ, vậy mà các người lại toan tính giao nộp đại hoàng tử để cầu lấy sự an ổn. Hành vi này có khác chi hạng cầm thú. Ninh Quốc Công, hết thảy chuyện này chẳng phải đều do đại hoàng tử gây ra sao? Huống hồ bách tính nơi đế đô có đến hàng triệu sinh linh, lẽ nào ngài đành lòng dương mắt nhìn con dân dùi thây dưới gót sắt của quân hung nô hay sao? Phụ hoàng, nếu như hoàng huynh không cam lòng, nhi thần nguyện tự mình hy sinh để cầu quân hung nô bãi binh. Tam hoàng tử vì nước vì dân, chúng thần vô cùng khâm phục. Hay lắm, quả là một vở kịch hay. Điện hạ, tam hoàng tử đã nguyện dùng tính mạng để hóa giải tội nghiệp mà người đã gây ra. Sao người còn có thể nói ra những lời tán tận lương tri như vậy? Tội nghiệp do ta gây ra sao? Năm đó khi cô trấn thủ Bắc Cương, là kẻ nào đã mê hoặc phụ hoàng liên tiếp hạ 12 đạo kim bài? Chúng thần cũng chỉ là muốn người hồi kinh thuật chức, chứ đâu có bảo người dẫn binh vào kinh. Nếu ta không dẫn theo binh mã, rằng giờ này đã bị tống vào địa lao rồi. Điện hạ lại tùy tiện đoán định, xem nhẹ luân thường đạo lý. Bệ hạ, khẩn cầu người hãy giao nộp đại hoàng tử để dẹp yên binh biến hung nô. Phải rồi, sau khi tống khứ ta đi, tên tiểu tử này có thể đanh chính ngôn thuận mà kế thừa đại thống. Hoàng huynh, sao huynh có thể ác ý suy diễn đệ như thế? Đệ làm vậy là vì bách tính lê dân trong thiên hạ. Nếu hoàng huynh không muốn, đệ nguyện tự mình đi nộp mạng. Được lắm, vậy thì đa tạ tam đệ. Ngươi, đợi sau khi ta đăng cơ, nhất định sẽ vì tam đệ truy phong tước vị trung liệt hầu. Điện hạ, tam hoàng tử cũng là huynh đệ ruột thịt của ngài, đệ ấy cam lòng vì ngài mà dấn thân vào chỗ chết. Vậy mà ngài lại có thể thốt ra những lời bạc bẽo như thế sao? Ngươi nói vậy cứ như thể ta ép uổng đệ ấy không bằng. Đây là lời tự miệng đệ ấy nói ra đó chứ. Ta làm vậy vốn dĩ là vì lê dân bách tính trong thiên hạ, chẳng trách mà quốc phá gia vong. Tam điện hạ vì quốc vì dân, vì những lỗi lầm do đại hoàng tử gây ra mà nguyện dân thân tuẫn tiếc. Đại hoàng tử vẫn khư khư ôm giữ ngôi vị thái tử không buông, thật là bi ai thay. Lũ phế vật, kẻ nào nói với ngươi rằng đại hạ ta sẽ vong quốc? Điện hạ, ngài định làm gì vậy? Thiết kỵ hung nô rằng giờ này đã phá tan biên ải, thẳng tiến về kinh thành. Chẳng lẽ điện hạ vẫn còn diệu kế nào sao? Có thể xoay chuyển càn khôn, cứu vãn đại cục. Nếu quân hung nô kia vượt quá biên thùy ta, thì ta tự nhiên khó lòng chống đỡ. Vậy lão phu xin mạng phép hỏi điện hạ, hết thảy những chuyện này phải chăng đều do một tay ngài gây ra, có đúng không? Vậy mà hiện giờ ngài đang làm cái gì? Tam điện hạ đã thỉnh mệnh tử tiết,
chẳng hề thấy ngài có lấy một mảy may hổ thẹn, ngược lại còn ở chốn đông người ra tay đả thương đại thần. Một vị hoàng tử như thế này, liệu có thực sự gánh vác được đại thống chống giặc ngoại bang chăng? Phải đó. Chúng thần xin thỉnh nguyện áp giải đại hoàng tử sang Hung Nô để cầu hòa, sắc phong Tam điện hạ làm thái tử, mới mong đại hạ ta vạn thế vĩnh xương. Thần phụ nghị, khẩn xin bệ hạ ân chuẩn. Thưa điện hạ, thần khẩn cầu, mong ngài hãy vì vạn dân trăm họ mà hy sinh. Vậy nếu như bọn chúng không thể bước qua biên ải thì sao? Năm xưa 80 vạn đại quân còn khó lòng thủ thắng, nay 30 vạn thiết kỵ của ta cộng với biên cương chỉ còn 50 vạn. Thiết kỵ Hung Nô một khi tràn sang, thực dễ như trở bàn tay. Phải đó, thưa hoàng huynh, tự cổ chí kim, quân Hung Nô vốn dĩ hung hãn, nếu không gấp bội binh lực, rằng khó lòng địch nổi. Các người thực sự nghĩ vậy sao? Lũ Hung Nô kia lại cường hãn hơn Nam Nhi đại hạ ta sao? Các người thực sự cho rằng đại hạ ta không thể sang bằng phong lan cư tư của lũ Hung Nô đó sao? Hay là các người đã sớm cấu kết với nhau, mua đồ bán đứng đại hạ ta, phò tá hắn đoạt lấy ngôi vị? Tuyệt đối không có chuyện đó. Nếu ta thực sự câu kết ngoại địch, cớ gì phải đem tính mạng mình ra đánh đổi? Được lắm, vậy thì hãy chứng minh cho ta thấy. Ngươi chết rồi, ta ắt sẽ tin. Ngươi chết rồi, ta ắt sẽ tin. Đại hoàng tử lại nhẫn tâm để Tam hoàng tử đi nộp mạng sao? Sao nào? Chẳng lẽ chỉ là lời nói chóp lưỡi đầu môi thôi sao? Ngươi xem Tam điện hạ liệu có dám đi hay không? Khá lắm, Thác Bạt Thọ, ta nguyện hy sinh tính mạng này để đổi lấy sự thái bình cho đại hạ ta. Một kẻ hoàng tử như ngươi thì có xá gì? Kẻ ta muốn là thái tử nước đại hạ phải đích thân tới đây chịu chết. Xem ra hôm nay ta phải bỏ mạng tại đây rồi. Điện hạ quả là người trượng nghĩa, vậy thì xin vì vạn dân trăm họ của đại hạ mà hãy khẳng khái hy sinh đi. Thần khẩn cầu điện hạ vì bách tính đại hạ mà hy sinh. Các người thật uổng danh thần tử. Địch quân áp sát thành trì không lo chống giặc, lại muốn hy sinh tính mạng của điện hạ sao? Lũ sâu bọ hèn hạ, không chút khí tiết. Ninh Quốc công đã đến nước này rồi, ngài vẫn còn muốn giấy binh đối ngoại sao? Ngài có biết việc này sẽ khiến bao nhiêu bách tính con dân phải bỏ mạng, bao nhiêu hiền tài chí sĩ phải hy sinh? Rõ ràng chỉ cần mạng sống của một người là có thể giải quyết, có gì mà không thể chứ? Đây là chuyện về huyết tính, là vấn đề về rường cột của đại hạ ta. Dẫu có phải đổ bao nhiêu xương máu, cũng phải kháng cự đến cùng. Bệ hạ, Ninh Quốc công tuổi già lu lẫn, chẳng mang đến sự sống chết của con dân đại hạ. Thần xin dâng lời can gián, khẩn cầu Ninh Quốc công bãi quan quy cố hương, an hưởng tuổi già. Chúng thần phụ nghị. Ngươi, phụ thân, đủ rồi. Các khanh còn thấy quân Hung Nô xem trò cười của chúng ta chưa đủ hay sao? Chuyện này khởi nguồn từ việc Lý Thành Ngôn tự ý điều binh về kinh, vậy cứ để một mình Lý Thành Ngôn gánh vác tội trạng. Lý Thành Ngôn, ngươi còn điều gì muốn biện bạch không? Bệ hạ anh minh. Ta đã nói rồi, lũ Hung Nô kia tuyệt đối không thể bước qua biên ải dù chỉ nửa bước. Chư vị huynh đệ, phía trước chính là đại doanh của Khả Hãn. Chỉ cần bắt được Khả Hãn, điện hạ có thể đăng cơ hoàng vị ngày sau. Chư vị đều có công tòng long, hỡi các huynh đệ, giết, giết. Đi. Điện hạ, sự đã đến nước này, ngài vẫn còn chìm trong mộng tưởng sao? Chẳng lẽ ngài muốn gót sắt Hung Nô, giày xéo lên xương máu bách tính đại hạ ta? Đợi đến khi gót sắt giày xéo kinh kỳ, người mới cam lòng chịu chết sao? Phải vậy, thưa hoàng huynh, nửa năm trước, huynh thống lĩnh 80 vạn hùng binh, trấn thủ biên thùy. Suốt nửa năm qua chẳng hề có lấy một phong thiệp báo, nay lại tự ý điều đi 30 vạn quân để dây hãm hoàng cung. Lũ Hung Nô ắt sẽ sang phẳng biên cương. Lý Thành Ngôn, ta vốn dĩ cứ ngỡ ngươi kiên trì thủ vững biên ải không rời là vì mưu đồ chiến thuật, hóa ra ngươi lại là kẻ tiểu nhân gian trá. Đại điện hạ quả nhiên là kẻ tham sống sợ chết. Phải đấy, ngươi đến cả mưu phản còn dám, sao lại chẳng dám chết dưới tay ta? Ngươi đừng quên rằng khi lão tử còn ở nơi biên thùy, ngươi đã suýt chút nữa bỏ mạng dưới tay ta. Thế thì đã sao? Nay thời thế đã đổi khác rồi. Năm xưa ta chỉ dẫn theo tiểu đội mãnh hổ thám thính quân tình mới bị ngươi dây khốn, còn hiện giờ ngươi đã bị 30 vạn đại quân của ta dây hãm. Đừng nói là 30 vạn đại quân của ngươi liệu có thể tiến được tới kinh đô này hay không. Dẫu cho ngươi có đến được chốn kinh kỳ, ta cũng sẽ khiến ngươi hữu lai vô hồi. Chẳng qua chỉ là hạng khô môi múa mép, ngươi cũng chỉ là một kẻ phế vật chỉ giỏi nội đấu mà thôi. Đã như vậy thì hôm nay chẳng còn gì để thương thuyết nữa. Lý Dân Tái, ngươi hãy cứ chờ ngày thành phá, cúi đầu quy hàng đi. Bệ hạ, vì lê dân bách tính, xin người hãy mau chóng quyết đoán. Bệ hạ, người đâu? Bắt lấy. Ta xem ai dám.
Hiệt lợi khả hãn, cuối cùng cũng tương kiến rồi. Trương Nghị, chỉ cần ngươi không giết ta, ngươi muốn thứ gì, ta đều sẽ ban cho thứ đó. Mỹ nữ, quyền lực, tiền tài, tùy ngươi chọn lựa, ta đương nhiên sẽ không giết ngươi. Điện hạ, giữ lại cái mạng chó của ngươi, vẫn còn có chỗ dùng. Đa tạ điện hạ đã ban ơn bất sát. Xong. Suốt bấy nhiêu năm qua, các người cưỡng đoạt Biên Thụy đại hạ ta, sát hại bách tính đại hạ ta. Mối nợ này, ta vẫn luôn ghi nhớ. Người đâu? Có. Đánh gãy đôi chân hắn, để hắn phải bò đến viện kiến điện hạ. Tuân lệnh. Ta xem ai dám. Hoàng huynh, thiên hạ bách tính đều đang ở bên ngoài, lẽ nào huynh không màng đến, còn màng đến sự an nguy của bá tính thiên hạ sao? Lý Dân Tái, nếu ngươi còn chần chừ, thì kẻ tìm đến đây sẽ không còn là ta nữa đâu. Bắt lấy, mau giải hắn đi cho ta. Điện hạ, điện hạ, mau rời khỏi đây. Bệ hạ, nếu như hôm nay điện hạ nhất định phải chịu tội chết, vậy thì hãy tính luôn cả lão phu này vào. Ninh Quốc Công, chuyện này không phải trò đùa, nó can hệ đến bá tính thiên hạ. Ngươi nhất định phải cùng Lý Thành Ngôn làm càng như vậy sao? Lão phu tin rằng điện hạ có thể dẹp yên giặc hung nô nơi biên ải. Ngươi, bệ hạ, Giang Sơn đại hạ phải lấy bách tính làm trọng, đồng loạt ra tay bắt lấy. Điện hạ, mau đi, để ta ngăn bọn chúng lại. Ninh cô nương, nếu lúc này điện hạ bị bắt thì e là khó lòng thoát chết được. Ninh Nhu ta hôm nay nợ ngươi một ân tình. Điện hạ, đi mau. Không chỉ kháng chỉ, ngươi còn dám làm kẻ đào ngũ trước mặt trẫm sao? Năm xưa trẫm nên trực tiếp sai người hạ sát ngươi tại chốn Biên Thụy. Ai bảo ta muốn đào tẩu, ta đã sớm phái Trương Nghị đến biên cương, áp giải Hiệt lợi khả hãn về đây kiến diện. Thật là si nhân thuyết mộng. Tên Trương Nghị kia chẳng qua cũng chỉ là hạng tiện dân xuất thân từ phường thợ săn, cậy nhờ chút quân công mà leo lên được chức vị phó tướng này. Hắn thì có đảm lược gì mà đòi phá địch chế thắng? Ngay cả Triệu Quần, phụ thân của Triệu Khoát năm xưa, cũng chỉ có thể chật vật chống đỡ mà thôi, chẳng qua chỉ là ngăn chặn được quân hung nô mà thôi. Tên Trương Nghị đó lẽ nào còn tài giỏi hơn cả Triệu Quần sao? Lát nữa ắt sẽ rõ thực hư. Hoàng huynh, dẫu cho Trương Nghị có bản lĩnh đến đâu, cũng phải đối mặt với 30 vạn thiết kỵ. Người giao binh quyền vào tay hắn, ngộ nhỡ hắn nảy sinh lòng phản nghịch thì tính sao? Lũ người đại hạ các ngươi thật là lề mề phiền toái. Ngươi đã không muốn rời đi tử tế, vậy ta sẽ đích thân tiễn ngươi xuống Hoàng Tuyền. Ngươi dám? Điện hạ, đừng sợ. Ta nghe thấy rồi, hắn tới rồi. Giả thần giả quỷ, nộp mạng đi. Dừng tay. Khả hãn, Thác Bạc Thọ, ngươi muốn dồn ta vào chỗ chết sao? Chúng ta bại rồi. Điện hạ, thần không nhục mệnh, phá tan 30 vạn thiết kỵ hung nô, bắt sống khả hãn. Không thể nào. Trương Nghị chẳng qua xuất thân từ phường thợ săn, lẽ nào lại có thể phá tan quân hung nô? 30 vạn thiết kỵ, chuyện này ắt hẳn là giả. Hắn tuyệt đối không thể là khả hãn. Hán cao tổ vốn cũng chỉ là hạng vô lại. Minh Thái Tổ vốn xuất thân từ kẻ hành khất. Tủy hoàng đế năm xưa cũng từng là chất tử, có gì là không thể. Trương tướng quân quả thực là hộ quốc thần tướng. Giải dây cho đại nạn của đại hạ ta, thần chẳng qua chỉ là thực thi mưu kế của điện hạ. Hết thảy công lao đều thuộc về điện hạ. Điện hạ ngồi trong màn trướng vận trù quyết sách, quyết thắng ngoài ngàn dặm, xứng đáng ngôi vị thái tử đại hạ. Tam đệ, rằng hiện giờ ngươi đã chẳng còn mưu kế gì để tranh đoạt ngôi vị thái tử của cô nữa rồi. Phá tan hung nô, bắt sống khả hãn, công lao này hiển hách biết nhường nào. Liễu tướng quốc, ngài thấy sao? Đáng bậc thái tử, kế thừa đại thống, sử sách lưu danh, thiên cổ lưu phương. Giờ đây còn ai dám phản đối cô làm thái tử nữa chăng? Chúc mừng thái tử điện hạ, phá hung nô, diệt đông danh, trảm hung nô, uy vũ đại hạ. Liễu tướng, vẫn còn cơ hội, ta vẫn còn cách, có phải không? Điện hạ, xin hãy bình tâm. Được. Tốt lắm, Hiệt lợi, ngươi hôm nay cuối cùng cũng sa vào tay trẫm rồi. Từ khi đại hạ lập quốc đến nay, hung nô các ngươi liên tục xâm phạm biên cương, sát hại bách tính của ta. Ngươi có biết tội chăng? Kẻ hèn biết tội, nguyện dâng hết dực lực toàn quốc để làm vui lòng đại hạ, đồng thời dẫn theo tàn quân bộ chúng lui về phía bắc núi Lan Cư Tư, vĩnh viễn không bước qua Lan Cư Tư. Lại dâng tôn hiệu cho thái tử đại hạ Lý Thành Ngôn, gọi là Thiên Khả Hãn. Xin bệ hạ tha mạng. Được, giải xuống cho trẫm. Thành Ngôn, con còn muốn ban thưởng gì nữa? Bệ hạ, chỉ bằng hãy thực hiện lời hứa về ngôi vị thái tử của Di Thần trước. Được. Liễu tướng, tam đệ, giờ chắc không còn dị nghị gì nữa chứ?
Điện hạ xứng ngôi thái tử, thần tâm phục khẩu phục. Tốt lắm. Tào Tùng, tuyên đọc đi. Phụng Thiên thừa dẫn, hoàng đế chiếu giết, Lý Thành Ngôn công huân trác diệt, lòng nặng vạn dân, văn võ song toàn, rất hợp lòng trẫm. Nay sắc phong làm thái tử đại hạ, khâm thử. Thần tạ ơn bệ hạ. Bình thân. Cuộc tranh đoạt ngôi thái tử xưa nay vốn dĩ là vậy. Ta không giết ngươi, đã là nhân từ lắm rồi. Thành Ngôn, con lập được đại công nhường này, trẫm muốn cùng con cạn một ly. Điện hạ, để nô tỳ hầu rượu. Không cần đâu. Không cần đâu. Ta e rằng trong rượu này có độc. Không có độc. Là do nô tỳ khiến điện hạ hiểu lầm rồi. Vừa rồi nô tỳ nếm thử rượu, thấy có chút chát đắng, nên mới thêm vào ít đường bột. Thành Ngôn, lòng đa nghi của con nặng quá rồi. Trẫm vừa mới tận mắt thấy nàng ta, là người đầu tiên chắn trước mặt con để bảo toàn tính mạng cho con. Nàng ấy sao có thể tâm mưu hại con cho được? Được. Là ta đã trách lầm ngươi rồi. Tào Tùng, lại đây. Khanh hãy vì trẫm mà rót rượu trước đi. Thứ rượu này là do Tào Tùng mang tới, ắt hẳn sẽ không có sai sót. Tạ bệ hạ ân điển, cho thần hầu rượu. Chẳng lẽ là ta đã đa nghi quá rồi sao? Không đúng. Bệ hạ, có thích khách, mau bắt lấy thích khách. Bảo trọng. Mau, mau truyền thái y. Truyền thái y. Phải làm sao đây? Bệ hạ đã băng hà rồi. Lẽ nào định phò tá thái tử đăng cơ sao? Liễu tướng và Ninh Quốc công vẫn chưa lên tiếng mà. Chi bằng hãy xem xét tình hình thế nào đã. Lý Thành Phong, sao hắn lại dám? Sao hắn dám làm vậy? Thái tử Lý Thành Ngôn ngang nhiên thích sát bệ hạ. Tội ấy đáng chết. Người đâu? Mau bắt hắn lại cho ta. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Lời của bản tướng không còn trọng lượng nữa sao? Liễu Tương Sơn, ngươi dựa vào đâu mà nói? Thái tử thích sát bệ hạ. Trước đó, hắn luôn miệng rêu rao chuyện thí quân đoạt vị, mà tên thích khách này vốn dĩ luôn kề cận bên hắn. Ngươi chẳng lẽ không thấy sao? Chẳng phải hắn thì còn có thể là ai? Động thủ. Điện hạ vốn đã tọa vững ngôi vị thái tử, cớ gì còn phải hành chuyện thí quân? Đây rõ ràng là mưu đồ hãm hại. Chuyện này là phải hỏi Lý Thành Ngôn hắn rồi. Người đâu? Mau bao vây tất cả bọn chúng lại cho ta. Ngươi rõ là đang vu khống. Ninh Nhu, nay ngươi đã chọn đứng cùng chiến tuyến với Lý Thành Ngôn, vậy thì ngươi chính là đồng mưu với hắn rồi. Bắt hết cho ta. Liễu Tướng Sơn, chân tướng chưa minh, ngươi lại nôn nóng động thủ. Thích khách kia chính là do ngươi phái tới. Ninh Vô Khuyết, phạm sự trên đời đều phải dựa vào chứng cứ. Phải rồi, ngươi cũng là đồng đảng với Lý Thành Ngôn. Bắt hết bọn chúng lại. Điện hạ, mau đi đi. Thần xin được đoạn hậu. Đến đại doanh ngoài thành vẫn còn cơ hội xoay chuyển cục diện. Đến đại doanh ngoài thành vẫn còn cơ hội xoay chuyển cục diện. Ta không thể đi được nữa. Mau đi tìm La Thông. Họa chăng vẫn còn đường trú giảng. Điện hạ, mau rời khỏi đây. Không kịp nữa rồi. Lúc này chúng chưa dám hạ sát ta, hẳn là muốn đem ta ra trị tội trước bàn dân thiên hạ. Mạng này của ta có giữ được hay không? Đều trông cậy cả vào ngươi. Lũ kiến cỏ trong tay bản tướng mà cũng bày đặt nhường nhịn nhau sao? Đã không muốn đi thì đừng hòng kẻ nào thoát được. Mau bao vây lấy hắn, chặn đường cho ta. Đi mau. Điện hạ, trước tiên hãy bắt lấy Lý Thành Ngôn. Bắt lấy Lý Thành Ngôn. Nã hạ.
Hoàng huynh, Lý Thành Phong, ngươi to gan lớn mật, dám làm chuyện thí phụ, ngươi nhất định sẽ chết không tử tế. Kẻ thắng là ta. Ai thí phụ, giờ còn quan trọng sao? Giải Lý Thành Ngôn vào thiên lao cho ta. Nghiêm hình tra khảo. Không ngờ được sống lại một đời, cuối cùng vẫn là bại trận. Phụ thân, giờ phải làm sao? Người mau nghĩ cách đi. Còn có thể có cách gì nữa đây? Điện hạ, là do lão thần vô năng. Không trách các khanh, là ta đã phụ lòng các khanh rồi. Rõ biết nữ nhân kia chính là gian kế của Lý Thành Phong. Chỉ là không ngờ tới Lý Thành Phong hắn lại dám công nhiên thí quân. Điện hạ, Nhu Nhi, nàng có sợ hãi chăng? Chỉ cần được ở bên điện hạ, Nhu Nhi chẳng hề sợ hãi. Đều tại lão thần vô năng, thật là vô năng. Phụ thân, quốc công, xin chớ như vậy, chúng ta vẫn còn hy vọng. Hoàng huynh tốt của ta ơi, chẳng lẽ huynh lại đang trông cậy vào tên phế vật Trương Nghị kia sao? Nay huynh không có mặt ở đó, quân đội ngoài thành chẳng khác nào một nắm cát rời. Ta chỉ cần một đạo thánh chỉ, vốn liếng cuối cùng của huynh cũng sẽ chẳng còn. Lý Thành Phong, ngươi tưởng rằng mình đã thắng rồi sao? Để ta nói cho ngươi hay, dẫu cho ngươi có đăng cơ, tọa hưởng ngôi báu, thì chung quy cũng chỉ là một tên hoàng đế bù nhìn trong tay Liễu tướng sinh mà thôi. Có gì đáng để đắc ý chứ? Hoàng đế bù nhìn thì đã sao? Triều chính đã có Liễu tướng thay trẫm lo liệu, trẫm chỉ việc tiêu dao tự tại là đủ rồi. Lý Thành Phong, ngươi hành xử thế này là bỏ mặc con dân thiên hạ sao? Sống chết của đám điêu dân, đó chẳng liên can gì tới trẫm. Giờ đây trẫm chỉ muốn ngày ngày yến tiệc, đắm mình trong ca múa. Liễu tướng tự khắc sẽ giúp trẫm thu xếp ổn thỏa mọi bề. Ngươi, Ninh Quốc Công, lão phu cho ngươi một cơ hội để giữ lấy mạng sống. Chỉ cần ngươi mang theo Ninh Nhu, đứng ra chỉ điểm Lý Thành Ngôn tội thí quân sát phụ, ngươi vẫn sẽ là quốc công. Ngươi đừng có vọng tưởng. Cha, đừng mà, con không muốn. Ngươi muốn ta vu khống điện hạ sao? Phi, Liễu tướng, Liễu tướng Sơn, ngươi coi lão phu là hạng người gì? Lão phu dựa vào quân công hiển hách mới được phong hầu bái tướng. Kẻ can trường bước ra từ nơi hòng tên mũi đạn, cốt cách cứng cỏi, vì nữ nhi mà phản bội điện hạ, tuyệt đối không thể có chuyện đó. Được lắm, ta không chỉ muốn ngươi phải chết, mà còn muốn ngươi trong dòng chảy sử sách, muôn đời để lại tiếng nhơ. Người đâu? Liễu tướng chấp bút. Ninh Vô Khuyết vì phò tá Lý Thành Ngôn đoạt lấy hoàng vị, đã bày mưu sát hại tiên đế. Việc này liệu có quá tàn độc với hắn chăng? Thương hại cái nỗi gì? Giết. Một chữ cũng không được sửa. Ngươi hạ chiếu thư, ta sẽ đóng ngọc tỷ. 3 ngày sau giải ra ngọ môn trảm quyết. Đi. Tuân lệnh. Mau, mau lên, điện hạ có lệnh, nhất định phải cứu sống người này. Đại ca, huynh điên rồi sao? Người này đã tự dẫn rồi, làm sao để cứu sống được đây? La Thông, ta nói cho ngươi hay, nếu không cứu sống được nàng, ngươi cũng đừng hòng giữ được mạng. Tính mạng của điện hạ đều nằm trong tay ngươi cả đấy. Lời này là ý gì? Điện hạ đâu rồi? Sao ngươi lại trở về có một mình? Điện hạ không cùng về với ngươi sao? Nữ tử này đã hành thích bệ hạ. Liễu Tương Sơn, vua cho điện hạ là kẻ chủ mưu đứng sau. Điện hạ đã bị bắt giam rồi. Ngươi nói sao? Ngươi cứ thế mà đơn độc trở về sao? Ngươi, có phải ngươi đã phản bội điện hạ rồi không? Có phải ngươi đã quy thuận Liễu Tướng Sơn rồi không? Là điện hạ đã bảo toàn mạng sống cho thuộc hạ, lệnh cho thuộc hạ cổng dị kia trở về. Ngươi nói càng, Trương Nghị, điện hạ bảo ngươi về là ngươi liền bỏ về sao? Ngươi không biết phải cổng cả điện hạ cùng trở về hay sao? Điện hạ có phán, chỉ cần ngươi cứu sống được vị kia thì điện hạ mới có thể bình an vô sự. Tốt nhất là những lời ngươi nói đều là thật. Chuyện này, vết thương này đã kết vảy rồi, khả năng tự phục hồi thật đáng kinh ngạc. Nói vậy, tiên sinh có thể cứu được nàng, vô phương cứu chữa. Nữ tử này vốn dĩ không còn ý chí cầu sinh, hiện giờ đã rơi vào trạng thái hôn mê bất tỉnh. Cứ theo đà này, chẳng quá 3 ngày, ắt sẽ vong mạng. Trừ phi thế nào? Lão phu tìm được cửu tử hoàng hồn thảo, cưỡng cầu tục mệnh cho nàng ta, có thể khiến nàng tỉnh lại. Nhưng sau khi tỉnh lại, cùng lắm cũng chỉ cầm cự được 3 ngày. 3 ngày, bấy nhiêu là đủ rồi. Vật này phải tìm ở nơi đâu? Ta đi tìm ngay đây.
Có gì phải nôn nóng? Vật này nếu có thể tìm thấy, ta đã sớm tự mình đi rồi. Hiện tại tuyệt nhiên không thể tìm thấy. Ngươi nói vậy là có ý gì? Vì sao lại không thể tìm thấy? Chẳng lẽ nó là tiên dược hay sao? Cũng không hẳn là vậy. Loại cửu tử hoàng hồn thảo này vốn chỉ sinh trưởng tại nơi sườn núi gãy của đỉnh Côn Luân, trăm năm mới chín một kỳ. Kỳ trước khi vừa kết tinh đã bị tiên đế sai người hái đi. Nay e rằng đang được cất giữ trong nội kho hoàng cung. Người đâu? Ngươi định làm gì? Nội kho hoàng gia có cấm quân canh phòng nghiêm ngặt. Ngươi hành động khinh suất như vậy, nếu kinh động đến họ, chẳng phải là tự chui đầu vào lưới sao? Vậy theo ý ngươi, phải làm thế nào? Cửu tử hoàng hồn thảo, tạp gia đã mang tới đây. Tào công công. La Thông, nếu ngươi thực sự có thể dùng đến, nếu cửu tử hoàng hồn thảo này cứu sống được người, đó quả là chuyện đại hỷ. Bằng như không cứu được, việc đại điện hạ mưu phản sẽ trở thành sự thật hiển nhiên. Khi ấy, cái đầu trên cổ tạp gia đây cũng khó mà giữ được. Y thuật của La Thông ta, dẫu 10 thái y viện cũng chẳng thể sánh bằng. Được, vậy tính mạng của tạp gia đành phó thác cho ngươi. Xin cứ yên tâm. Tào công công, trong kinh thành hiện còn bao nhiêu binh mã? Nếu không cứu được nữ tử này, liệu có thể dùng vũ lực cưỡng công? Trương tướng quân, ngài quá nôn nóng rồi. Nếu cưỡng công, tính mạng của đại điện hạ vẫn còn nằm trong tay Liễu tướng. Kết cục cá chết lưới rách. Đại hạ này sẽ ra sao đây? Tránh ra. Thuốc đã xong rồi. La Thông, cái đồ hỗn, thứ này rốt cuộc có tác dụng hay không? Ngươi gào thét cái gì? Ta là thái thượng lão quân chắc, phất tay một cái là cứu sống được nàng ta ngay sao? Thuốc phát huy dược lực cũng cần phải có thời gian chứ. Tỉnh rồi. Tên La Thông này, ngươi quả là có bản lĩnh. Thằng ranh con, khá khen cho ngươi. Ta hỏi ngươi, vì sao ngươi lại hành thích bệ hạ? Ngươi có phải là người của Liễu tướng Sơn không? Muốn chết sao? Chuyện này là thế nào? Nghe nói trong đại điển Trung Thu 3 ngày trước, Lý Thành Ngôn đã công nhiên thí quân. Cái gì? Không ngờ lại có kẻ đại nghịch bất đạo đến thế. Nhưng không lẽ nào đại hoàng tử Lý Thành Ngôn giống dĩ nhân từ ái dân, lại có quân công hiển hách? Ngôi báu này sớm muộn gì cũng thuộc về hắn, hay là còn vì lẽ gì khác? Liễu tướng Sơn đã chọn phò tá Lý Thành Phong, vị tam triều tể tướng này tại đại hạ triều thật sự là hô phong hoán vũ. Chỉ tiếc rằng đại hoàng tử vốn là bậc hiền tài nhân đức, chung quy vẫn không sao đấu lại được. Cuối cùng cũng được khoác lên mình bộ long bào này rồi. Liễu tướng, thảy đều nhờ vào công lao của Khanh. Đợi sau khi trừ khử được Lý Thành Ngôn, Giang Sơn này sẽ nằm gọn trong tay ta và Khanh. Không, Liễu tướng, ngươi cứ đứng đó mà xem. Trẫm và Như Yên sẽ dời sang điện dưỡng tâm cư ngụ lâu dài. Tạ ơn bệ hạ long ân. Lẽ nào vẫn giống như kiếp trước sao? Cuối cùng vẫn chẳng thể xoay chuyển được ư? Hay là do ta đã quá đổi nương tay rồi? Được rồi, bắt đầu đi. Trưởng tử của tiên đế Lý Thành Ngôn mượn cớ kháng kích quân Hung Nô, mưu đồ ủng binh tự trọng, xem thường 12 đạo kim lệnh của tiên đế. Ấy chính là bất trung. Sau khi hồi triều lại chẳng biết hối cải, vì mưu đoạt ngôi vị thái tử mà không từ thủ đoạn. Ấy là bất nghĩa. Sau lại còn hành thích tiên đế. Ấy là bất hiếu. Kẻ bất trung, bất nghĩa, bất hiếu như thế đáng bị ghi danh vào sử sách để tiếng nhơ muôn đời. Thí quân sát phụ, tội đáng trảm quyết. Bệ hạ anh minh. Lũ cẩu tặc Liễu Tương Sơn, Lý Thành Phong, đại hạ sớm muộn cũng hủy hoại trong tay các ngươi. Giả miệng. Phụ thân, phụ thân. Vị quốc công này vốn thương dân như con, chẳng thể ngờ lại lâm vào kết cục thế này. Trời xanh muốn diệt đại hạ ta sao? Lũ điêu dân các ngươi, câm miệng hết cho trẫm. Ninh Nhu, theo ta thấy, phận nữ nhi chọn phu quân ắt phải có đôi mắt tinh tường. Ngươi xem, ta đã đánh cược đúng rồi. Giờ đây, ta đường đường phượng quán Hà Phi, còn ngươi chẳng qua chỉ là kẻ tù tội mà thôi. Phi, đồ đàn bà vô liêm sỉ. Ta có nghe người ta đồn rằng 3 ngày trước
Nơi triệu đường, Liễu Như Yên đã buông lời vu cáo đại hoàng tử, có hành vi cưỡng bức ả, cốt là để dọn đường cho Lý Thành Phong thượng vị. Đúng là hạng đàn bà đê hèn. Mắng nhiếc chúng đi. Về phần Liễu Như Yên, còn cần ta phải nói sao? Ngươi Bệ hạ, Ninh Nhu, bản tướng nể tình Ninh gia các ngươi công huân hiển hách, vậy nên mới ban cho Ninh gia các ngươi một cơ hội cuối cùng. Ngay lúc này, ngươi hãy khai ra mọi tội ác của Lý Thành Ngôn, bổn tướng sẽ tha mạng cho ngươi. Mơ tưởng ta, Ninh Nhu, thà chết chứ chẳng chịu đầu hàng. đã vậy. Hành hình. Hoàng huynh, trước lúc lâm chung, huynh có điều chi hối hận chăng? Hối? Ta thật hối hận đến thấu xương. Mấy ngày trước, chẳng thể hạ thủ giết chết ngươi ngay tại Huyền Vũ Môn. Vậy thì hãy xuống suối vàng mà tạ tội với phụ hoàng đi. Hành hình. Dừng tay. Điện hạ. Chuyện này sao có thể? Nàng ta sao có thể còn sống? Tiểu tử ngươi khá lắm. Ta cứ ngỡ mạng này đã tận rồi. Không phụ kỳ vọng của điện hạ. Đều nhờ có Tào công công tương trợ mới có thể cứu sống nàng ấy. Hãy nói cho tất cả rõ, kẻ nào đã mưu hại tiên đế? Lâm Hạ Tuệ. Chớ có đổi trắng thay đen. Nói là kẻ nào sai khiến? Ngươi hãy nói ra đi, bản tướng sẽ làm chủ cho ngươi. Hãy suy nghĩ cho kỹ rồi hãy bẩm báo. Lâm Hạ Tuệ, ta cam đoan sau khi ngươi nói ra, ta sẽ bảo toàn cho ngươi có được cuộc sống mà ngươi hằng mong muốn, tiêu dao tự tại, không chút ràng buộc. Những lời ngài nói đều là thật chứ? Quân vô hí ngôn, cũng như lời ta đã nói khi mới gặp ngươi, sẽ cho ngươi hưởng tận cao lương mỹ tủ, đối đãi với ngươi vẹn nguyên như tuổi đầu. Lâm Hạ Tuệ, ngươi hãy nhìn cho rõ, rốt cuộc kẻ đó là ai mới có thể bảo toàn tính mạng cho ngươi. Di chiếu của tiên đế. Lý Thành Phong, thí quân đoạt vị, tội không thể dung thứ, bắt lấy. Phụ thân. Phụ thân. Tào Tùng, ngươi có ý gì? Di chiếu của tiên đế, nếu người gặp bất trắc, sau khi rõ thực hư, có thể tự mình dẫn binh dẹp loạn. Ta ở trong quân đã thấu rõ chân tướng. Lâm cô nương, chớ nên kinh hãi, cứ việc bộc bạch hết thảy. Chính là Liễu tướng. Tiểu nhân từ thuở nhỏ đã bị bắt bán vào Liễu phủ, nếm trải đủ mọi đầy đọa khổ ải, cốt để biến thành một lưỡi đao trong tay lão, một lưỡi đao sắc bén nhất. Chính lão đã sai khiến tiểu nhân sát hại Lý Dân Tái, phò tá Lý Thành Phong đoạt lấy ngôi cao. Giải đi, lẽ nào ta lại bại trận sao? Lý Thành Phong, cái người thua chính là lòng dân, tuyệt đối không thể. Trẫm mới chính là bậc quân vương, vạn lần không ngờ tới thua dưới tay một con đàn bà cùng một tên hoạn quan. Lý Thành Ngôn, chớ tưởng rằng ngươi đã thắng. Đất đại hạ này đâu chỉ có mình ta dòm ngó ngôi báu này, giam vào chiêu ngục, đợi lệnh phát lạc. Bệ hạ vạn tuế. Điện hạ, đã đến lúc đi rồi. Hoàng huynh tốt của ta. Tiếp theo, đến lượt ta rồi.